ở trong vấn đề mà close sale á, tức là chốt sale á, của Ziegler á, là ta biết thời điểm nào là chốt sale, thời điểm nào là mình có thể mình nói sản phẩm, còn thời điểm nào không nên nói, là cái đó phải tùy thuộc vào cái tương tác, cái phản hồi của người nghe. Mình nói có những câu quy trình đàng hoàng nhưng mà người thấy chưa đúng lúc thì chưa chốt, chưa có chốt, bởi vì người này chưa hiểu gì hết, chốt thua. Cái đó còn phụ thuộc vào cái tính cách người đó nữa. Buổi tối ngày hôm nay là Ngọc Hoa nghĩ rằng đây là một trong những buổi tối tuyệt vời nhất của tháng 3 này, vì hôm nay chúng ta sẽ có cơ duyên gặp lại được một diễn giả vô cùng tuyệt vời ạ. Ngày hôm nay thì thầy sẽ gửi đến với một chủ đề rất đặc biệt. Nội dung chủ đề ngày hôm nay nói về nghệ thuật giao tiếp để thành công ạ. Cả nhà mình thấy nội dung này có tuyệt vời không ạ? Có quan trọng không ạ? Rất là quan trọng đúng không ạ? Và thưa cô bác anh chị em, có một cuộc khảo sát chỉ ra rằng những người thành đạt 85% là nhờ giao tiếp giỏi, chỉ có 15% là đến từ các năng lực bản thân. Vì thế nghệ thuật giao tiếp để thành công là điều mà bất cứ ai cũng mong muốn sở hữu được ạ. Và giao tiếp kết nối thực sự quan trọng đến mức mà một người giỏi giao tiếp như là Tổng thống Reagan thì cũng từng thừa nhận rằng nếu được trở lại trường học một lần nữa thì tôi rất muốn tập trung vào hai lĩnh vực học viết và thuyết trình. Không có gì quan trọng hơn khả năng giao tiếp hiệu quả. Vì vậy thì chúng ta đã bao giờ tự đặt câu hỏi về cho chính mình về giao tiếp thế nào để hiệu quả, và làm thế nào để việc giao tiếp đem đến thành công cho chính mình, và có thủ thuật gì trong giao tiếp để đem lại hiệu quả khi giao tiếp, kết nối người với người ạ? Vâng ạ, người thành công thì là người có những công thức để thành công ạ. Và công thức giao tiếp để thành công buổi tối ngày hôm nay sẽ được chia sẻ bởi thầy ấy là nguyên là một giảng viên của một trường đại học rất nổi tiếng ở Sài Gòn ạ. Thầy cũng là một nhà đào tạo phát triển bản thân rất thành công ạ. Và Ngọc Hoa không để cô bác anh chị chờ lâu hơn nữa, Ngọc Hoa xin được mời lên đây, chào đón lên đây diễn giả tuyệt vời đang được mong chờ nhất của chúng ta. Chúng ta hãy thả thật nhiều tràng pháo tim đỏ rực màn hình đi ạ. Và chúng ta hãy cùng tung bông để chào đón lên đây Thạc sĩ Nguyễn Đăng Quang. Xin chào quý anh chị ạ. Quý anh chị có thấy slide và có nghe tôi nói không? Nếu có thì mình comment vào ô chat là ok đi ạ. Rất cảm ơn. Rất cảm ơn quý anh chị. Trước hết thì đầu tiên xin gửi lời chào mừng đến quý anh chị. Cảm ơn MC có lời giới thiệu thật là tuyệt vời và rất là chuyên nghiệp. MC cũng nghiên cứu rất là kỹ, rất là sâu về cái chủ đề này. Tôi cũng cảm ơn DG và bộ phận kỹ thuật đã cho đi thời gian và chuẩn bị cho buổi Zoom tuyệt vời hôm nay. Như vậy thì cũng đã có trên 300 anh chị có mặt trong buổi Zoom này. Chúng ta muốn bắt đầu cái năm mới 2022 như thế nào đó thì nó cũng tùy thuộc vào chúng ta bắt đầu thế nào. Thì bắt đầu tốt nhất là chúng ta cũng phải thể hiện cái lòng biết ơn, cảm ơn đối với những phải nói đầu tiên là chúng ta cảm ơn Thượng Đế vì chúng ta ngủ dậy chúng ta còn thở đó. Chúng ta còn gặp mặt nhau thế này. Các anh chị chúc các anh chị buổi tối tràn đầy năng lượng và nhận được nhiều giá trị nhất. Các anh chị có thể comment audio chat số 2 để mình để chào nhau đó. Chúng ta chào nhau. Tôi nghĩ là trong này sẽ có nhiều người ở khắp miền. Có những người chúng ta từng biết nhau và kể cả người chúng ta không biết nhau thì chúng ta chào nhau trước đi ha. Rồi xin chào nhau. Rồi xin chào tất cả quý anh chị và chúng ta chào nhau để một buổi tối mình tràn đầy năng lượng. Chúng ta có thể học được nhiều điều mới. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Chúng ta vận động, chúng ta tương tác là chúng ta đánh thức cái tư duy mình lên. Rồi cảm ơn quý anh chị. Tôi cũng xin mời quý anh chị hãy comment vào chat về cái nơi nó ở mình đó và cái tuổi của mình để tôi dự đoán là hiện nay đêm nay là chúng ta có bao nhiêu người ở đâu và khoảng bao nhiêu tuổi. Xin mời quý anh chị nhập vô nhập vô cái nơi mình ở rồi với lại tuổi. Rồi
khoảng 30, 36, 39 vân vân. Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Nam Định, Buôn Ma Thuột, Bắc Ninh, Thanh Hóa, Huế, Đồng Nai, Gia Lai, Quảng Bình. Rồi đa số các anh chị là 22, 30 rồi, có 64 tuổi nữa rồi. Ok rồi, rất là tuyệt vời. Ồ, như vậy thì có lẽ là 52 tỉnh thành có mặt đầy đủ hết. Rất cảm ơn. Như vậy thì tình hình thế giới thay đổi đúng không? Thế giới ta đã thay đổi rất nhiều sau 2 năm qua. Covid này nó cũng là một cái tai họa, nhưng đồng thời nó cũng là mang lại cơ hội để cho chúng ta có thể gặp mặt nhau trên khắp miền Tổ quốc. Chứ còn mình gặp offline là khó lắm đó. Gặp offline khó lắm. Mà bây giờ chúng ta gặp nhau đêm nay, chúng ta dành một thời gian nhất định để chúng ta gặp nhau, bởi vì chúng ta như MC nói đó, vì chúng ta đã cho mình một cái cơ hội để chúng ta nâng cấp bản thân mình lên. Bởi vì mình muốn thành công và hạnh phúc thì mình phải nâng cấp bản thân thường xuyên. Và đêm nay chúng ta sẽ cùng nhau nghiên cứu nha. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị đã comment và tương tác. Rồi, đầy đủ hết, hầu như là tôi nghĩ là không có tỉnh nào là không có cả. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị. Rồi, phần sau đây là tôi xin giới thiệu về bản thân mình chút xíu, khoảng vài phút. Quý anh chị thấy cái hình con khỉ rồi đó. Tôi cầm tên con khỉ. Tôi nguyên là như vậy là tôi là Bính Thân. Năm nay tôi cũng 67 rồi. Nhưng mà tôi thấy tôi sao vẫn còn trẻ. Nghe là người trẻ mà tuổi cao thôi. Rồi, tôi nguyên là giảng viên Đại học Sài Gòn. Đây là hình ảnh sinh viên năm khoảng 23-24 gì đấy, chuyên ngành công nghệ thông tin. Sinh viên này học xong ra trường để đi dạy công nghệ thông tin. Rồi, tôi chuyên sâu về teaching method và ICT education, tức là ứng dụng công nghệ thông tin và truyền thông trong dạy học và đào tạo. Tôi chuyên sâu lĩnh vực đó trong trên 30 năm. Tôi cũng có những cái sở thích giống như mọi người. Tôi thích là đọc sách từ năm 5-6 tuổi rồi. Đọc rất là nhiều. Thời đó đọc sách nước ngoài nữa. Tôi chơi đàn guitar rất là giỏi, thích khiêu vũ, mà nghe nhạc và xem phim. Đó là cái sở thích của tôi mấy mươi năm rồi. Ngoài ra tôi rèn luyện thân thể ngay từ nhỏ, 8-9 tuổi. 9 tuổi tôi đã học đánh bóng bàn rồi. Năm 23 tôi là huấn luyện viên võ đường Việt Đa Quán. Võ đường này hiện nay giờ qua bên Úc rồi, thầy tôi bao Úc luôn. Tôi chơi cầu lông cũng rất là tốt và bóng bàn. Đây là một số hình ảnh. Hiện nay tôi chuyên đào tạo kỹ năng thuyết trình với PowerPoint chuyên nghiệp. Đây là một số hình ảnh tôi đã từng đào tạo cho giảng viên câu lạc bộ doanh nhân Hà Lan Việt Nam năm 2020. Trong quá trình mà dạy học thì tôi là được đối tác đào tạo của tập đoàn Intel. Mọi người biết rồi, Intel nó có một cái con chip bên đó đó. Rồi tôi cũng là hiệu trưởng trường IFU School, trường đào tạo ngoại ngữ tin học, là partner của Microsoft. Năm 2008 tôi là giám đốc trung tâm đại học quốc tế Hồng Bàng. Ở đây tôi dạy cũng là 400.000 sinh viên ở đây. Tôi đã tham gia dự án một cơ sở đào tạo trên 200 chuyên viên sở dục của 22 tỉnh miền Nam về Internet và PowerPoint vào năm 2005. Thời đó sơ khai lắm. Và từ 2002 đến 2017 khi về hưu luôn thì tôi tham gia dự án đào tạo rất lớn của Thành ủy, đào tạo cho 20.000 cán bộ quản lý giáo viên trên thành phố Hồ Chí Minh để ứng dụng công nghệ thông tin và truyền thông trong dạy học và đào tạo và quản lý. Vừa qua thì Viện Pasteur anh Cường cũng có mời tôi về giảng dạy cho chuyên viên Viện Pasteur, bác sĩ để đi làm truyền thông. Các năm vừa qua tôi cũng là giám đốc kinh doanh công ty Rivolin, công ty fitness, thành viên của Sài Gòn Chapter và Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam. Và giờ rồi tôi cũng là thành viên câu lạc bộ doanh nhân SIB BCCI thành phố Hồ Chí Minh. Sứ mệnh của tôi trong mấy mươi năm qua là tôi giúp cho tất cả giáo viên, trainer, doanh nhân tự đánh thức khả năng tiềm ẩn của chính mình, phát triển bản thân lên, rèn luyện kỹ năng của công nghệ 4.0, thích nghi xã hội mới theo cái hướng trở thành công dân toàn cầu. Đó là những người lao động thế kỷ 21. Tôi vừa giới thiệu xong qua một sơ nét về tôi. Cảm ơn quý anh chị đã theo dõi. Đêm nay chúng ta cũng biết rồi đó. Tôi liên quan một cái chủ đề. Ai cũng biết là lời nói cũng như là giao tiếp nó có vai trò rất là quan trọng. Có thể là đem đến phước hạnh, mà cũng có thể là căn nguyên gây nên tai họa, đúng không nào? Cái này ai cũng biết hết, phổ biến hết, ai cũng biết, ai cũng hiểu. Nhưng vấn đề rất nhiều người rước họa vào thân của mình cũng bởi lời nói, mà cũng có người bị bằng lời nói mình thì có thể là ban ơn phước cho nhiều người, cho nhiều người khác nữa. Đôi khi chúng ta không hiểu về cái vai trò, về cái lưỡi của mình,
không? Chúng ta làm chủ tất cả mọi thứ mà đôi khi cái lưỡi chúng ta không làm chủ được, hay là những cái điệu bộ hay là tư duy mình nó có thể gây ra, phải không? Nó làm ra nguyên nhân tạo ra xung đột. Lời nói chúng ta có thể là vô ích, có thể là khó chịu, có thể hấp tấp, không chân thành, kiêu ngạo, vân vân. Nhưng mà hoặc là lời nói chúng ta rất là khiêm tốn, hữu ích, chân thành, tôn trọng, mềm mại và tử tế, và cái điều đó nó ảnh hưởng đến cái cuộc sống của chúng ta, đúng không ạ? Giống như cái cơn gió nó thổi vậy, thổi con tàu đó. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng bánh lái trong cái miệng mình đó để điều khiển cái hướng đi của con tàu, tức là chúng ta điều khiển được cái tư duy và cái lời nói mình đó, để làm sao cho cuộc sống ta tốt đẹp hơn. Đó là cái chủ đề tối đêm nay tôi cùng quý anh chị sẽ nghiên cứu về một lĩnh vực cực kỳ quan trọng, đó là giao tiếp để thành công. Rồi bây giờ anh chị mong đợi điều gì? Quý anh chị mong đợi điều gì ở trong cái đêm nay với cái chủ đề này? Anh chị có thể comment vào cái ô chat. Với chủ đề này mình mong đợi là cái gì, điều gì? Xin mời quý anh chị cứ nhập vào suy nghĩ của mình kỳ vọng mong đợi điều gì qua cái chủ đề này. Xin mời quý anh chị cứ comment vô. Rồi tôi Vinh Cách là người cùng chia sẻ, cùng trao đổi, thì tôi muốn biết là rồi rất cảm ơn anh chị. Giao tiếp với mọi người, tốt với mọi người và tốt vân vân, hiểu lời người khác nói. Câu này cũng rất là hay đấy. Nghĩa là thường ngày đôi khi ta không hiểu người ta nói cái gì luôn, muốn người khác có thiện cảm với mình. Rất tuyệt vời. Giao tiếp để thấu hiểu nhau và vân vân. Đúng rồi. Học cách nói chuyện, học cách giao tiếp tốt hơn. Rất cảm ơn quý anh chị. Giao tiếp chân thành, giao tiếp rất hay. Cái câu chữ chân thành rất là hay. Giao tiếp tốt phát triển rồi để hiểu được người đối diện, giao tiếp để hiểu nhau hơn, vân vân. Rồi trong số các anh chị có khi nào muốn giao tiếp để mình thành công trong kinh doanh không ta? Đúng không trong kinh doanh mình có giao tiếp mình muốn có thành công trong kinh doanh không? Rồi tự tin trước đám đông. Vâng có. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã comment. Rồi tôi cũng rất là phấn khởi, bởi vì cái chủ đề đêm nay đó là nó cũng rất là hấp dẫn, bởi vì nó đời thường, ai cũng biết hết, nhưng mà làm như thế nào thì có nhiều vấn đề chúng ta cần trao đổi lắm. Rồi cái buổi chia sẻ này, cái đối tượng tôi nhằm tới đó là cái đầu tiên là những anh chị huấn luyện viên sức khỏe dinh dưỡng của cái cộng đồng của chúng ta. Đó là những người trao đi rất nhiều cái điều hay cho cộng đồng. Cái thứ hai là những anh chị mà muốn giao lưu, kết nối để học hỏi điều mới, khám phá mới, trải nghiệm mới để phát triển bản thân của mình. Hiện nay người ta gọi là lifelong learning, tức là học suốt đời. Học không biết khi nào mà gọi là dừng đâu. Khi nào mà còn vấn đề, khi nào còn vấn đề thì chúng ta còn phải học. Chỉ có một cách duy nhất không còn vấn đề thôi, đó là chúng ta rời khỏi thế giới này, chúng ta không còn vấn đề nữa thì chúng ta sẽ không học nữa thôi. Rồi cảm ơn quý anh chị. Rồi để thiết kế một cái chương trình này thì tôi xác định rất rõ là khi kết thúc cái này thì quý anh chị sẽ xác định được cái tầm quan trọng kỹ năng giao tiếp. Có thể trước khi bắt đầu anh chị sẽ thấy giao tiếp nó bình thường thôi, nhưng mà sau buổi hôm nay chúng ta sẽ thấy rõ kỹ năng giao tiếp nó quan trọng cỡ nào, và đồng thời quý anh chị sẽ tràn đầy năng lượng. Đầu tiên phải là tràn đầy năng lượng, đúng không? Mình tích cực, mình thêm động lực để mình cải thiện cái việc giao tiếp hiệu quả hơn, mang lại hạnh phúc và thành công cho chính bản thân của mình và của nhiều người nữa. Và cuối cùng về thực hành doing thì chúng ta sẽ vận dụng được một số giải pháp, một số nguyên tắc, một số thủ thuật để mình nâng cao cái hiệu quả của giao tiếp đi. Rồi, đó là tất cả những gì các anh chị sẽ nhận được sau khi kết thúc cái buổi đêm nay. Và nội dung thì chúng ta sẽ có 4 nội dung. Thứ nhất là chúng ta sẽ đề cập đến vấn đề khái niệm giao tiếp. Rồi tại sao giao tiếp nó là một kỹ năng rất là quan trọng trong cuộc sống, các hình thức giao tiếp. Và cuối cùng chúng ta sẽ đề cập tới một số nguyên tắc, đương nhiên rất là nhiều, chúng ta gom lại khoảng 6 nguyên tắc lớn, thủ thuật để mà giao tiếp hiệu quả và thành công. Rồi bây giờ quý anh chị đã sẵn sàng chưa? Nếu sẵn sàng thì các chị gọi SS sờ vào trong ô chat. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Đêm nay chúng ta gần 400 người đúng không? 395 người là 400 người. Vâng, ok, tôi sẽ cố gắng hết sức để mà mình có thể cùng với anh chị để chúng ta mổ xẻ, để chúng ta có mang lại nhiều giá trị nhất để giúp chúng ta sẽ thành công và hạnh phúc. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Đầu tiên bây giờ chúng ta nói về vấn đề cái khái niệm giao tiếp.
đúng không? Giao tiếp là cái gì? Giao tiếp có phải là lời nói không? Giao tiếp có phải là văn bản viết hay không? Vân vân. Thì chúng ta sẽ đi sâu một chút xíu. Trong này nó không có thuật ngữ gì khó hiểu cả, cũng đời thường thôi. Rồi bây giờ khái niệm tiếp. Giao tiếp là chúng ta là một hành động nha. Hành động này có thể là miệng nè, có thể là điệu bộ nè, có thể là cái gì đó mà ta truyền tải một cái ý đồ, ý tứ của mình tới một cái người khác hay là nhóm khác bằng cách là sử dụng những cái ký hiệu, dấu hiệu, đúng không? Dấu hiệu thí dụ như là nếu trẻ em mà mình đưa chữ stop ra, hay là cái người trên miền núi hay là cái vùng hoang vu ta chưa hề biết văn minh á, mà đưa chữ stop ta đâu có hiểu đâu, đúng không ạ? Như vậy là cái ký hiệu này không hiểu, hai bên không cùng hiểu, thì mà người truyền cái này đi là cũng hiểu được. Còn nếu một cái người mà chưa hề đi tham dự các hội thảo và trên mạng vân vân mà thấy cái hình mà ghẻ điện thoại gạch ngang này cũng không biết ký hiệu này là cái gì cả, đúng không nào? Cho nên là chúng ta lưu ý giao tiếp là chúng ta sử dụng các dấu hiệu, các biểu tượng, các quy tắc và cái công cụ mà hai bên phải cùng hiểu nha. Rồi ta vẽ cái điếu thuốc, ta thấy điếu thuốc là ta gạch ngang cái ta hiểu nó là cái gì, đúng không? Rồi đó, rồi ta thấy cái bàn tay mà đưa lên thế này, tại vì ta lên mạng xã hội ta mới biết. Còn có nhiều người là người dân tần số mà trước giờ ta chưa từng lên mạng thì nói gì ta không hiểu là cái gì cả, đúng không ạ? Hoặc là chúng ta thấy trên WC vô khách sạn rồi ta thấy WC ta biết nó là gì, tại vì ta hiểu rồi, cái đó ta học rồi. Nhưng mà trẻ em mà nếu nó chưa học cái này nó không biết WC, nó sẽ hỏi WC là gì, mẹ hay là cha, bởi vì nó không hiểu. Cho nên đây là một cái khái niệm giao tiếp chúng ta phải nhớ rằng hai bên phải cùng hiểu mới được nha. Lát người ta sẽ mổ xẻ tại sao hai bên không hiểu nhau. Rồi bây giờ ta sử dụng các ký hiệu, đúng không? Bây giờ đèn đỏ đèn xanh ở đô thị thì bật đèn đỏ ta biết nó là cái gì, bật đèn xanh ta biết nó là gì, vậy là ta hiểu, tại vì cái điều ta học rồi, hai bên cùng hiểu, đúng không nè? Rồi cái ngôn ngữ tiếng Anh, tiếng Ả Rập, nếu mà ta không biết tiếng Anh thì người khác nói tiếng Anh ta có hiểu, đúng không nè? Cái người kia nói tiếng Ả Rập ta cũng hiểu, mà người ta không biết tiếng Việt mà nói tiếng Việt ta cũng không hiểu. Cho nên là truyền thông hai bên mà muốn hiểu thì hai bên phải cùng hiểu cái ngôn ngữ đó. Rồi ngoài ra trong cái đời thường hiện nay trong cái trên nền tảng internet chúng ta thấy có rất nhiều ký hiệu, đúng không? Cái lớp trẻ nó nhắn tin những cái biểu tượng đây không có nói chữ nào cả, thấy nhắn liên tục luôn, toàn là biểu tượng không, nhưng mà hai bên vẫn hiểu nhau, bởi vì các biểu tượng này người ta hiểu rồi, đúng không? Một cái hình gì đó để thể hiện cái ví dụ như là quả tim là nói về cái gì, rồi gương mặt cười là cái gì, hay là gương mặt buồn là gì, chia buồn cái gì đó, vân vân. Bây giờ người ta dùng rất nhiều ký hiệu nha. Quý anh chị nhớ là không phải như lời nói đâu nha, người ta dùng rất nhiều ký hiệu bằng điện thoại, bằng bên mạng xã hội, nhưng mà người ta vẫn có thể hiểu nhau bởi vì hai bên cùng hiểu ký hiệu đó. Rồi đó, giao tiếp nó còn dùng gì nữa? Chúng ta thấy cái này hình là cái gì? Khoanh tay. Nếu quý anh chị đi dự một cái hội nghị, cái chị ngồi, cái người lên thuyết trình mà nhìn người dưới thấy người dưới ngồi khoanh tay vậy đó, tức là ta bất kính rồi đó, tức là ta thách thức á, ta không muốn nghe. Mình phải hiểu điều đó. Nếu mình không biết cái này mà tự nhiên mình vô mình ngồi cái tự nhiên mình khoanh tay vậy, người ta nhìn mình, người ta không có thiện cảm, vì người ta tưởng rằng mình là phản đối người ta đó. Thấy chưa? Cái ngôn ngữ là cơ thể nó cũng quan trọng lắm. Đôi khi người tiếng Anh nó gọi là body language. Nhiều khi một cái nhìn thôi, một cái lắc đầu, một cái nhíu mày thôi, một cái nụ cười thôi, không nói chữ nào hết, chào nhau không nói gì hết mà hai bên hiểu. Bởi vì ta nói đôi khi là hai mắt nhìn nhau mà trào má họng là vậy đó, không nói lời nào hết nhưng mà lại rất là vui hoặc là rất là bực bội, cũng là địa bộ cơ thể. Như vậy thì giao tiếp có nhiều thứ lắm. Rồi người ta không nói hết, ta nói thế này là hiểu rồi, đúng không? Không nói nhưng mà nói rất nhiều, đúng không? Không nói mà nói rất nhiều. Rồi còn gì nữa? Cái này là gì? Đồng ý phải không? Đồng ý là chúng ta nói thôi nha. Người dân Nepal mà gật đầu là từ chối đó. Năm 1995-96 thầy tôi đi tham dự Nepal, đứng trong hội nghị về tâm lý học, rồi người ta cầm cái ly nước tôi đi ngang tôi đưa mình, ông thầy tôi gật đầu cái đi luôn. Ông hiểu không biết tại sao gật đầu đi luôn. Sau này mới hiểu gật đầu là từ chối. Như vậy thì gật đầu là đồng ý cũng tùy nha, cũng tùy đó, tùy dân tộc đó đó. Rồi cái này chúng ta hiểu không? Trên Facebook cái gì đó là chúng ta like, đúng không? Còn cái này quý anh chị hiểu là cái gì? Cái hiệu này là gì? Chúng ta đôi khi các anh chị nào thuyết trình trong cái thuyết trình hay là trong cái thuyết trình về giới thiệu và cái này cái nọ, ta nói cái gì nên và không nên á, do and don't.
cái gì nên làm, ví dụ ăn uống cái gì nên, ta không cần nói viết dài dòng, ta chỉ cho ký hiệu ở đây thôi là hiểu là nên. Còn kia xỉa xuống này là không nên. Đó, thấy không? Chúng ta toàn là ký hiệu không? Trong xã hội này dùng ký hiệu nhiều lắm quý anh chị, đặc biệt trên mạng xã hội và tuổi trẻ bây giờ dùng toàn ký hiệu không thôi. Người ta bấm rất là nhanh, người ta không có dùng từ ngữ nữa mà chỉ dần hình ảnh thôi mà ta vẫn có thể nói với nhau được. Như vậy hồi nãy giờ chúng ta đã trải qua một vài vấn đề để nêu là vấn đề giao tiếp là cái gì, đúng không? Chúng ta thấy nó phong phú không? Rồi bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu thử xem á, bây giờ trong quá trình giao tiếp thì nó gồm những cái thành phần gì, mà khi chúng ta mổ xẻ xong rồi ta mới biết tại sao nói sao mà không hiểu. Nói hoài mà không hiểu, thuyết phục hoài mà không ok, bán hàng nói hoài mà không mua. Rồi trong gia đình nữa, nói chứ là gia đình nó là xào xáo, xung đột là tại sao, cũng nói hoài không hiểu. Có nhiều cái không nói mà lại hiểu, có nhiều việc nói quá nhiều nhưng mà vẫn không hiểu, có nhiều việc không nói gì hết mà vẫn hiểu. Như vậy nó do những cái này nè. Rồi cái đầu tiên á, là những thành phần. Thứ nhất là cái người gửi. Đây là người gửi thông điệp mà, người gửi thông điệp. Cái người gửi này phải có một ý tưởng, một cái thông điệp trong đầu, ý muốn nói cái gì đó, và sau đó cái người này phải mã hóa, tức là phải dùng một cái ngôn ngữ gì đó, một ký hiệu gì đó để truyền. Thí dụ như là ký hiệu mã 1, semaphore, chữ viết, lời nói, hình ảnh, cơ thể, hay là một video clip vân vân. Người ta thể nói với nhau bằng một cái gì đó, đúng không? Cái này là cái người gửi. Cái người gửi họ mã hóa đây đi, mã hóa ngôn ngữ mình mà cái người kia hiểu được nha, chứ người kia mà không hiểu là thua luôn á. Rồi sau đó họ gửi đi, họ gửi qua người nhận. Người nhận sẽ nhận bằng cách nào đó rất là tùy, trực tiếp, quanh face to face, mặt đối mặt, hay là qua một cái trung gian, một cái điện thoại, một cái lá thư, hay là một mạng xã hội, hay một cái tin nhắn vân vân. Họ nhận xong rồi nhưng mà họ phải giải mã nha, họ phải giải mã và họ hiểu được cái thông điệp đó. Chúng ta gửi một cái, nhiều khi á, mình viết cái từ nó hồ đồ quá, hoặc là nhất là nhắn tin mà không dấu á, trời, cực kỳ tai hại luôn. Nhắn tin có rất nhiều, nhất là người trung tin không biết sử dụng tiếng Việt ở trên thiết bị di động á, gõ toàn là không dấu, đọc mà đón chết mồ luôn, đón mãi mà không ra. Rồi cuối cùng là người ta không muốn liên lạc luôn, tại vì nhắn lại thì sợ phiền lòng, mà không nhắn thì lại không hiểu đó. Cho nên mình nhắn tin mà không dấu là thật là tai hại, bởi vì cái người nhận sẽ không hiểu được, đúng không? Không giải mã thì không hiểu được. Rồi bây giờ người ta hiểu đi, hiểu hay không hiểu gì không biết, người ta sẽ hồi đáp, tức là feedback, ta phản hồi cho mình đó. Một cái quá trình giao tiếp nó gồm như vậy đó quý anh chị, nó gồm tất cả thành phần này. Cho nên là chỉ cần có một thành phần mà có vấn đề là tự nhiên quá trình giao tiếp nó có vấn đề. Tại người ta nói tại sao nói hoài không hiểu, thì chúng ta coi chỗ nào. Tại sao mình nói hoài người ta không hiểu? Mình muốn bán một món hàng mà ta nói hoài từ năm này sang nọ người ta vẫn không mua. Có nhiều người không nói gì hết, ít nói mà lại khách hàng lại đồng ý hợp tác. Tại sao? Đêm nay chúng ta sẽ mổ xẻ rất là sâu cái này để chi? Giúp chúng ta thành công và hạnh phúc, đúng không? Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục. Giao tiếp á, là người ta còn có một định nghĩa nữa, đó là sự tiếp xúc tâm lý. Giao tiếp là tâm lý mà, giữa người và người, không? Thông qua cái ngôn ngữ hoặc là cử chỉ điệu bộ, như nãy ta thấy rồi đó. Một là lời nói, hai là cử chỉ điệu bộ hoặc là ký hiệu nào đó, đúng không nào? Rồi chúng ta là xác lập mối quan hệ giữa người và yếu tố trong xã hội. Yếu tố xã hội bởi vì chúng ta lên mạng xã hội, đúng không? Ta giao tiếp với xã hội, ta giao tiếp với cộng đồng, giao tiếp với nhiều người. Chúng ta không có trực tiếp mà chúng ta bằng nhắn tin thôi, viết vài dòng, đưa một tấm ảnh lên, nhiều khi không nói gì cả, có người đưa một tấm ảnh lên thôi bình luận, thiên hạ bình luận quá trời luôn, chỉ có một tấm ảnh thôi mà nói rất nhiều điều. Bây giờ hiện nay người ta chơi kiểu đó trên mạng xã hội người ta không muốn ghi nhiều, bởi vì là cái trí tuệ nhân tạo khi nó soạn ra nó đang khống chế và nó không cho người ta nói những từ, ví dụ bán trên mạng xã hội mà cái gì nó bán là thu liền, nó chặn liền nên người ta không nói bán mà ta cho một cái hình gì đó mà cái người nhìn vô cái hình đó là biết mình nói cái gì. Cho nên là trong thời đại hiện nay chúng ta phải rất là giỏi nhiều thứ. Ngoài chuyện lời nói viết thì chúng ta còn phải giỏi sử dụng các ngôn ngữ ký hiệu mà trên mạng xã hội đang dùng nữa, bởi vì chúng ta đang giao tiếp với toàn cầu, giao tiếp tất cả mọi người, không phải chỉ người thân quen mà kể cả người lạ nếu mà chúng ta kinh doanh, đúng không nào? Ngoài ra giao tiếp bao gồm giao và tiếp, nghĩa là sao? Ta nói xong rồi ta phải tiếp nhận,
Bây giờ ta nói mà không có tiếp nhận thì nó căng lắm á. Lát ta xem mẫu xe xong đó. Bây giờ ta nói về ký hiệu. Cái này á, quý anh chị nào mà từng đi tham gia mà đi tham gia mà hướng đạo sinh là trước 75 á, còn bây giờ thì tham gia là đội đó thì có đó. Hiện nay quân đội vẫn đào tạo nha. Tại vì á, mình đừng có ý vào cái điện thoại. Nhiều khi ta ở trong rừng á, là ta không có điện thoại, ta rớt máy bay thì người ta dùng cái gì ta truyền tin đây? Thì ta dùng cờ semaphore này đấy. Hiện nay là bên quân đội các nước vẫn đào tạo cái này nha, vẫn dùng nha, thủ công vậy đó. Vậy mà truyền tin á, cái chuyện mà semaphore này á, là thật ra thì câu chuyện của nó là do từ bên Pháp lâu rồi, 100 năm trước á, cái ngọn tháp á, nó đặt tên là semaphore. Người ta dùng bắt chước người da đỏ rồi, người ta hai tháp cách nhau khoảng chừng mấy chục cây số, và người ta truyền tin. Hồi xưa nó đâu có như bây giờ đâu, hồi xưa phải mang cho con ngựa mang tin đi mà lâu lắm, nó đứng đánh cờ thôi mà nó truyền tin rồi đó. Rất là hay đúng không? Này gọi là mã semaphore. Anh chị nào mà có con em mình tham gia sinh hoạt hướng đạo hay tham gia sinh hoạt đi cắm trại rồi đó, cũng hay còn dùng này lắm rồi, đúng không? Đây là ký hiệu, ngôn ngữ ký hiệu vẫn đang dùng đó. Đặc biệt mà khi chúng ta bị tai nạn, bị cái gì trong rừng thì chúng ta có thể dùng để truyền tin nếu người khác biết, đúng không? Ví dụ ta truyền tin cái chữ hello thì ta đánh thế này từ xa, bắt này rồi bắt đầu tra cứu là biết đây chữ hello, chào rồi. Ngoài ra đó, một cái mã mọt, cái này nó vừa kết thúc cách đây khoảng chừng 10 năm, nhưng mà hiện nay trong quân đội và hàng hải bắt đều đào tạo. Tại sao? Rủi trên tàu mình mất điện thì sao? Mình không còn liên lạc nữa thì sao? Mà tàu mình là chừng tím hồ nó chìm thì mình làm sao? Đúng không? Thì người ta sẽ dùng mã mọt đánh, đúng không? Mã mọt cái này thì quý anh chị nào mà cũng tham gia sinh hoạt còn trẻ cả tuổi tôi xưa tôi tham gia hướng đạo sinh mà, hướng đạo sinh thời trẻ đó, chơi cái này dữ lắm, cho nên mà món nào cũng chơi hết trơn, mình biết hết. Mặc dù bây giờ ít dùng cái này nhưng mà thực ra nó cũng rất là hay. Rồi người ta có thể dùng cái gì? Dùng cái đèn pin đúng không? Ta chớp đúng không? SOS là tít tít tít, te tít tít tít, dùng còi á, ta thổi gì mà ta biết liền, ta nghe liền, đúng không? Hoặc là ta dùng lửa người da đỏ đó, ta truyền tin cách ra mấy chục cây số trên núi á, ta nhìn thấy cái người da trắng họ cưỡi ngựa, người da đỏ họ đánh tín hiệu bằng khói đó. Cái khói đó là tùy theo, khói dài thì là te, khói ngắn thì tít đó. Ta nhìn vào khói mà ta biết. Hoặc là đi trên tàu, đúng không? Chiếc tàu chúng ta sắp chìm rồi mà bây giờ ta không truyền tin được thì chúng ta cái này đặc chuyện có thật luôn á. Tôi ở Phan Thiết ở đó đó, chiếc tàu chìm á, họ phá cái thuyền đi, họ đập gỗ, họ lấy gỗ họ đốt xong có lửa xong rồi họ rải nước vô, nó ra khói, ta đánh khói từ xa là 10 cây số thấy khói là biết ở ngoài đó có người bị tàu sắp chìm và người ta đi cứu. Thấy chưa? Chúng ta thấy đó cũng là giao tiếp không? Có đó, truyền tin mà, thông điệp, đúng không? Rồi thông điệp. Về cái câu chuyện mà liên quan mã mọt cũng rất là hay của Edison đó. Edison rất là giỏi về mọt. Câu chuyện này thì tôi lướt qua thôi, vì hai chị em đều rất là giỏi mã mọt, cho nên là người chị lên bảng là không thuộc bài. Ông Edison dưới này ông dùng cái viết ông gõ cốc, đúng không? Để ông nhắc bài, đúng không? Ông thầy thì không biết, nhưng mà xui xui hôm đó là có ông thanh tra giáo dục đi dự giờ, mà ông thanh tra này dân làm bưu điện. Ông thanh tra giáo dục này là dân làm bưu điện, mà dân làm bưu điện mã mọt cực kỳ giỏi. Ông ngồi ông nghe cốc. Ông biết trong lớp này có người rất là giỏi mã mọt và phát hiện ra, đúng không? Câu chuyện nó vừa rất là vui, nhưng mà đồng thời thấy là Edison cũng rất là giỏi vấn đề sử dụng mã mọt thời đó để mà trong đề học tập truyền thông, đúng không? Bây giờ chúng ta, hồi nãy chúng ta đã định nghĩa cái khái niệm rồi, và chúng ta biết những hình thức mà chúng ta có thể truyền thông để giao tiếp ở trong xã hội, đúng không? Thì bây giờ chúng ta hãy xem coi cái chất lượng này nó phụ thuộc yếu tố nào. Như nãy ta nhớ quá trình không ta nhớ quá trình ha. Thì thứ nhất là do người gửi người nhận, đúng không? Người gửi và người nhận, mà có người thì suy nghĩ không biết được, ta có tình cảm ở trong đó, cho nên ta nói hoài không hiểu là vậy. Nói sao không hiểu là vậy đó. Bởi vì con người ta không phải là cây vô tri vô giác, mà khi nghe xong rồi lại còn trong đầu còn có một suy nghĩ nào đó nữa, cho nên là người gửi người nhận là cái chủ quan rất là quan trọng mà chúng ta cần chú ý trong cái quá trình giao tiếp. Thứ hai là cái thông điệp mình đó là cho nên là lát nữa tôi sẽ nói với anh chị tại sao mà tổng thống như vậy là John Ford đó là nói là nếu mà quay lại học về cách viết và thuyết trình. Bởi vì viết quan trọng lắm quý anh chị. Quảng cáo hiện nay các anh chị viết một dòng tiêu đề thôi
Thấy không? Các anh chị viết dòng tiêu đề, đăng trên mạng xã hội, đăng trên Facebook của mình, đăng trên YouTube mình, cái câu đó đó, cái thông điệp nó quan trọng lắm. Mình không biết viết á thì ta đọc ta lướt qua luôn, nhưng mà ta biết viết ta dừng lại ta xem ta nghe đó. Nên có người kiếm hàng trăm triệu bằng cách là chỉ còn học với cách viết thông điệp thôi. Nên tại sao tổng thống Ford nói là tôi sẽ học lại cách viết và cách thuyết trình, bởi vì hai thằng đó quyết định thành bại. Như là hồi nãy là MC nói rất là đúng đó, 85% thành công là giao tiếp và thuyết trình, mà rất tiếc là chúng ta không có ít chú ý. Rồi cái ngôn ngữ hình thức nữa, cái ngôn ngữ mình dùng đó, cái hình thức nữa, rồi cuối cùng là cái sự phản hồi. Ta phải chú ý tất cả lĩnh vực này trong quá trình giao tiếp nếu chúng ta muốn hạnh phúc và thành công hơn trong năm 2022 này. Rồi tôi xin có một cái câu chuyện để chúng ta hiểu sâu hơn vấn đề giao tiếp. Bây giờ có cái câu chuyện là hai cô bán hàng trái cây, một cô tên là A, một tên cô là B, đúng không? Thì người ta thấy làm ngạc nhiên tại sao cô B bán đắt hàng hơn cô A. Quý anh chị biết tại sao không? Hai cô này rất là xinh đẹp, ngang tài ngang sức, nói năng đều dẻo miệng lắm, đúng không? Ăn nói giỏi lắm, đúng không? Bán hàng là giống như nhau hết. Nhưng mà tại sao cái cô B á, đúng không? Cái cô B á, lại là bán hàng người ta mua nhiều hơn mà cô A, đúng không? Anh chị đoán thử xem tại sao mà cô B, hai người nói năng hay hết, đều nói hay hết, xinh đẹp hết, bán trái cây, mà tự nhiên người ta qua mua cô B nhiều hơn? Có quý anh chị nói là nụ cười vui vẻ, vui vẻ nụ cười. Ok, rồi tôi xin chia sẻ đây một cái câu chuyện mà nó dẫn dắt đến cái chỗ là tao nói vấn đề giao tiếp. Người ta để thấy là cái cô A đó bóc trái cây á, không bóc cái trái cây, bóc xong rồi bỏ vô, bóc bớt lại, căng nó vượt qua. Còn cái cô B á, còn bóc ít thôi, bỏ vô, sao cái bỏ thêm. Chỉ vậy thôi đó mà cô B bán nhiều hàng hơn cô A. Tại sao vậy? Bởi vì đó là ngôn ngữ giao tiếp. Bài học rút ra là gì? Bán hàng là một nghệ thuật, một vài thao tác nhỏ thôi đó mà nó tạo ảnh hưởng doanh số đó. Ai có thể bán hàng hết, nhưng mà giao tiếp, bởi vì sao? Tại khách hàng cái thấy rằng cái cô kia lấy ra, tâm lý người ta nó lại bớt. Còn cô B này cô khôn lắm, còn bóc ít thì cô bỏ thêm. Người ta có cảm tưởng rằng cô này có bán nhiều hơn. Khách hàng là người quyết định mà, đâu phải là mình, đúng không Rồi, đó là một cái câu chuyện, đúng không? Rồi, tôi xin có một cái câu chuyện thứ hai, câu chuyện về gia đình. Một người mẹ giáo dục con mình con gái mình, đúng không? Bây giờ ra muốn kiểm tra coi thành quả giáo dục mình như thế nào. Rồi cô mới đưa cho con gái mình 2 quả táo. Sau đó chờ, cô ý định là trao cho con mình, gái mình 2 quả táo thì con gái mình sẽ đưa mình lại 1 quả táo. Cô nghĩ trong đầu là như vậy đó. Nhưng không, cô bé đã cầm luôn 2 quả táo, cạp luôn, cạp tay cái, đúng không? Cắn mỗi bên một cái. Cô giận quá, đúng không? Người mẹ này hụt hẫng, rồi nổi giận luôn. Trời, mình dạy nó bấy lâu nay mà bây giờ sao mà nó ích kỷ thế nhỉ? Cho nó 2 quả, nó không nên là 1 quả. Nhưng đứa bé này mới nói: mẹ ơi, mẹ ăn quả này nè, con thử rồi, không có chua đâu. Người mẹ rơi nước mắt liền. Quý vị thấy không một cái câu chuyện nhỏ thôi mà chúng ta thấy nó cũng là kỹ năng giao tiếp ở trong gia đình đó. Ở gia đình chúng ta có từng xảy ra như vậy chưa? Rồi, quý anh chị hãy comment cho tôi cái điều gì mới mà các anh chị phát hiện qua cái câu chuyện mà về hai quả táo này quý anh chị cứ comment đây Mình rút ra bài học gì về trong cái kỹ năng giao tiếp qua cái câu chuyện mà người mẹ đưa 2 quả táo cho đứa con gái. Rồi đứa con gái cắn xong rồi đưa cho mẹ 1 quả mà nói quả này ngọt. Cái bài học này nó ứng dụng trong kinh doanh đó quý anh chị Bài học này nó không phải ứng dụng trong gia đình đâu. Trong gia đình không nói rồi, đúng không Rồi, rất cảm ơn quý anh chị đã comment rất là tuyệt vời. Rồi, lắng nghe, đúng không? Không vội phán xét. Tuyệt vời, không vội phán xét. Đúng rồi.
chúng ta có thường xuyên phán xét không ạ? Đúng không? Rất là hay. Những ý kiến của quý anh chị là đúng hết trơn. Tôi thấy là như vậy, là bởi vì đây là đời thường mà, đâu có gì mà mới mẻ đâu, đời thường thôi. Nhưng mà chúng ta phân tích lại, chúng ta thấy chúng ta rút ra bài học rất lớn để chúng ta thành công hạnh phúc. Rồi đôi khi chúng ta tức giận, đúng không? Chúng ta không đủ kiên nhẫn, chúng ta không có thời gian để chờ đợi câu trả lời. Không phải ở trong gia đình đâu, mà thực ra trong kinh doanh, trong xây dựng mối quan hệ giao tiếp trong kinh doanh, chúng ta cũng có không quý anh chị? Có không quý anh chị? Tôi gặp cái này rồi á, cái này hơn 10 năm trước. Có cái người kia thì họ đang giới thiệu, tại vì giới thiệu một cái sản phẩm thôi, thấy cái anh này phản ứng có vẻ là chê đó, nhưng mà không phải anh chê đâu. Nhưng mà cái anh này dội vàng quá, cứ nghĩ người ta chê cái sản phẩm của mình. Tại vì khi mình gặp người ta, mình cái ý là mình mang sản phẩm rất tốt đẹp cho người ta, mà tại sao người này chê? Nhưng mà thực ra không phải, cái người kia không phải là chê. Cho nên là tôi thấy đây là một cái bài học chúng ta rút ra, là đừng có dội phán xét, mình phải kiên nhẫn, đúng không? Mà còn trong kỹ năng giao tiếp trong người mình còn phải có một cái thứ nữa, lát nữa tôi xin giới thiệu với anh chị, mà cái đó là quyết định luôn. Trong kinh doanh, trong xây dựng mối quan hệ, chúng ta rất là vội vàng, chúng ta phê phán người này người nọ người kia rất là nhiều. Người ta không mua hàng mình, bắt đầu mình phê phán rồi đó. Có đấy, có không quý anh chị? Mình phê phán người ta rồi, đúng không? Mà chúng ta không có kiên nhẫn, không? Chúng ta thiếu sự chờ đợi. Cái đó là qua bài học này. Rồi còn một câu chuyện nữa. Trong một cái gia đình ăn cơm xong, mẹ và con gái rửa chén bát trong bếp, bố và con trai ngồi xem tivi, đúng không? Rồi đột nhiên thì nghe tiếng rầm rầm ở trong bếp, rồi im. Con trai nói con biết chắc mẹ vì làm bể chén bát. Ông bố hỏi sao biết như thế? Bởi vì không nghe tiếng mẹ la. Quý anh chị thấy không ạ? Cái này mình có gặp đời thường không quý anh chị? Cái này mình có gặp không quý anh chị? Chúng ta hãy xem lại mình á, chúng ta hãy xem lại mình á, cuộc sống mình á, mình có những cái trường hợp nó giống gì không ạ? Rất cảm ơn quý anh chị. Rồi quý anh chị nó có đúng không ạ? Bây giờ tôi xin hỏi thế này rồi. Bây giờ bài học rút ra về giao tiếp của trường hợp này là gì ạ? Cái chuyện mà người mẹ là làm bể chén thì im ru nhưng mà cái đó nếu mà người con người cha mà làm bể thì có vẻ là trong gia đình tôi cũng có đó, anh chị tôi có đó. Trời ơi, sùm luôn. Cái ly này là lâu đời lắm rồi, ly này mắc tiền lắm mà đi làm bể, đúng không? Vân trời, nhiều thứ lắm. Cái dĩa này mắc tiền lắm, không chịu cẩn thận hết, làm bể, vân có hết. Vài mươi năm trước trong gia đình đã xảy ra cái này luôn, y chang câu chuyện này luôn đúng không? Rồi vậy bài học đó là gì? Đó là chúng ta đánh giá người khác và đánh giá bản thân mình theo tiêu chuẩn mà mình hay khó khăn người khác, mà mình dễ dãi đối với mình. Trong đội nhóm các anh chị có này không? Trong đội nhóm của mình là leader, mình có từng mình phê phán thành viên mình làm sai cái điều gì đó không? Tại sao hôm nay không chịu nhớ lập danh sách gọi khách hàng? Có khi nào mình nói câu đó không? Hôm nay có đi tư vấn khách hàng không? Sao không nhớ cái quy trình dinh dưỡng? Có bao nhiêu cũng không nhớ. Có không quý anh chị? 5-10 năm trước tôi thấy có. Thời trước tôi cũng tham gia em của nhiều công ty lắm. Rồi cái người leader nóng lòng lắm, nói bao nhiêu nó hoài mà cũng không hiểu. Đúng không? Cái đó là quá trình giao tiếp. Trong ta xây dựng đội nhóm chúng ta đều vi phạm hết. Những điều mà tôi vừa giới thiệu một cái câu chuyện như vậy thì tôi thấy nó xảy ra ở trong đời thường, trong mỗi gia đình, mà nó còn xảy ra ở trong vấn đề kinh doanh nữa, đặc biệt xây dựng đội nhóm. Xây dựng đội nhóm giữa sếp với nhân viên, hay giữa một leader với lại những cái người thành viên trong đội nhóm của mình, là chúng ta khắt khe lắm, đúng không? Rồi từ đó thì qua những cái ví dụ vừa rồi thì chúng ta mới phát hiện ra một điều này nè.
trong đời thường chúng ta hay truyền thông nó không hiệu quả, nó gọi là tam sao thất bổn, đúng không? Nó có những cái trò chơi tam sao thất bổn đó, tức là cái người nhận không hiểu đúng thông điệp. Chúng đi tư vấn, chúng ta nói sản phẩm ta tốt, đúng không? Nhưng mà ta đâu có tiếp nhận đâu. Ta nói đây là cơ hội tuyệt vời, nhưng mà ta không hiểu. Có không quý anh chị? Quý anh chị, trong quá trình mình làm, mình phát triển doanh nghiệp của mình á, mình đi gặp người này tư vấn kia, có khi nào mình nói mà người ta không hiểu không? Quý anh chị, có không? Có đúng không ạ? Rồi có. Tôi thấy mới có một anh chị có, vậy là quá tuyệt vời. Vậy đa số các anh chị nói ta hiểu hết rồi, quá tuyệt. Mình nói mà người ta hiểu hết là siêu rồi á. Tôi gặp 10 người á, là mấy chục người á, là mới có người hiểu. Thời mà tôi làm bên kinh doanh về bảo hiểm á, tôi nói người thứ 31 á, mới hiểu. Còn 29 người từ chối luôn á. 29 người từ chối luôn. Thời kỳ đó khủng hoảng ghê lắm. Nhưng mà từ đó mình mới trưởng thành lớn lên, là mình giao tiếp nó dở lắm. Tôi rút kinh nghiệm giao tiếp dở lắm. Thứ nhất, kênh truyền thông bị nhiễu. Kênh là sao? Mà ta chọn một cái chỗ ngồi, ta vô một cái quán cà phê mà ta không biết. Trên hồi xưa là tụi này học cũng kỹ lắm. Khi mà hẹn khách hàng phải hỏi hẹn chỗ nào. Hồi xưa mấy quán cà phê để mấy cái tivi đó, không bao giờ ngồi ở dưới cái tivi hết, mà cũng không bao giờ ngồi ở bì mà xe cộ chạy qua lại hết, ồn ào. Phải lựa một cái nơi nó không bị nhiễu. Nói chuyện hoài, hai người nói lớn tiếng hoài, người kia cũng không nghe, là thua rồi. Đang đàm phán để bất động sản, về căn nhà mà nói hoài, người kia cứ hỏi hả hoài là thua rồi. Kênh truyền thông nó bị nhiễu. Bị nhiễu này không phải là tiếng ồn không, mà nó còn bị nhiễu với cái khác nữa, tức là nhiều thông tin lệch lạc. Ta sẽ nói cái người nhận không có giải mã được thông điệp. Mình nói một đằng, người ta hiểu một nẻo. Có không quý anh chị? Quý anh chị đi tư vấn người ta mà người ta không hiểu được cơ hội không? Mà đây là cơ hội này hay lắm, kiếm tiền, không thấy có cơ hội. Có không quý anh chị? Rồi mình nói sản phẩm dinh dưỡng vân vân, mà ta dường như người ta không có FA hết. Người ta nhìn gương mặt người ta đó là biết rồi. Cái phản hồi á, nhiều khi người ta không nói lại, nhìn gương mặt người ta là mình biết là ta không hiểu gì hết, đúng không nào? Rồi người ta là hiểu sai ý nữa, đúng không? Rồi có nữa không? Hiểu sai cái ý mình nói đó. Mình nói đường mà người ta là hiểu nẻo. Đấy, trong gia đình cũng vậy nữa, không chỉ là nói ở ngoài đời đó. Cho nên là truyền thông không hiệu quả là một trong đây. Rồi cái gì nữa? Bây giờ nội dung mình nói, nhưng mà nhiều khi mình dùng cái từ ngữ khoa học quá, người ta không hiểu, đúng không? Rồi không có chính xác, không có chính xác. Cử chỉ điệu bộ mình á gây hiểu lầm. Tôi có một thời gian đó là do tôi lãng tai. Tôi lãng tai 10 năm rồi. Khi người ta nói tôi nghe không rõ, tôi hay đưa cái lỗ tai gần gần. Người ta nói ông này sao nói chuyện sao hay đưa mặt gần gần. Sau này tôi mới phát hiện ra, người ta nói sau này người ta mới nói lại bằng sao nói chuyện sao đưa mặt gần gần. Mình mới sực nhớ, quên mất là tại vì mình lãng tai đó, mình nghe không có được đó. Mình nghe không được, mình cứ hả hoài, điều bất lịch sự quá, mình hay đưa cái lỗ tai gần gần ta để mình nghe đó. Quý vị biết không? Có rất nhiều vấn đề gây hiểu lầm lắm. Gây hiểu lầm mà mình cũng không thể giải thích được. Không thể giải thích được. Có nhiều điều ở trong cuộc sống mình giải thích hết không quý anh chị? Không, đúng không? Nhiều khi một cái điệu bộ của mình đó, mình vô tình thôi, đúng không? Mình vô tình nên mình nhướng mày thôi, mình nhếch miệng cười thôi, hay là mình ra một cái dấu thôi, đúng không? Phù hợp thì không sao, hiểu, mà không phù hợp là căng. Cho nên người ta nói hai mắt nhìn nhau trào má họng là vậy đó. Hai mắt nhìn nhau không nói gì hết mà tức, hai mắt nhìn nhau không nói gì hết mà thể hiện tình yêu thương. Có không quý anh chị? Cho nên là trong giao tiếp là chúng ta phải khai thác hết trơn, vừa body language tức là ngôn ngữ cơ thể, mà vừa là lời nói nữa. Rồi quý anh chị sẽ có một dịp khác tôi sẽ đề cập. Bên ngành bảo hiểm người ta đào tạo rất là kỹ, là bởi tại sao người bảo hiểm hồi xưa mặc áo vest là không vậy đó, ăn mặc rất là hình thức bên ngoài nó chiếm như vậy là 60-70%. Nội dung có hay cách mấy nhưng mà hình thức bên ngoài á, cái ngôn ngữ cơ thể đó nó không có sôi nổi, không có nhiệt tình. Nói mà là người ta chán lắm. Mà khi mình nói mà mình truyền lửa, mình nói bằng nhiệt huyết, mình nói bằng lòng chân thành, mình nói mình toát ra cái đó, ta ngồi ta nghe nuốt từng lời mình, thì chúng ta đã thuyết phục người ta, mời người ta hợp tác, mời người ta cùng đầu tư.
bỏ tiền đầu tư bất động sản. Ta nói rồi, cái cách không biết mình giỏi cái nào, nhưng mà người ta nói truyền cái mình truyền xong người ta nói gặp anh này tự nhiên thấy thích ảnh đó. Đó là do cử chỉ điệu bộ, chứ không phải là do lời nói. Lời nói chỉ chiếm có 30% thôi, nhưng mà cử chỉ điệu bộ nó chiếm tới 50-60% lần. Là nào quý anh chị trong giao tiếp hãy chú ý ngôn ngữ cơ thể đó. Rồi cái về cái người gửi á, thì người gửi không có quan tâm, không có tâm tư, quan tâm tâm tư cái quyền lợi của người, có đúng không quý anh chị? Bây giờ mình đi gặp một người, mình chia sẻ tư vấn, mình nói cái gì? Thậm chí có người có kịch bản luôn chuẩn bị sẵn nhà kịch bản, nói câu gì câu hỏi sẵn luôn. Nhưng mà trong cái kịch bản nó thiếu cái vấn đề quan trọng nhất là thiếu là ngồi lắng nghe coi người ta muốn gì. Yêu cầu nhiều khi không có, nếu mà có cũng như là nó hơi sơ sài, đúng không? Tức là chúng ta không có quan tâm cái người này đang quan tâm cái gì, ta không quan tâm, mà ta chỉ quan tâm cái điều ta muốn nói thôi. Rồi ta lại thiếu cởi mở, đúng không? Mình nói người ta mình cho qua lệ, người ta nói lại mình cái mình cho qua lệ, tức là mình thờ ơ. Mà mình thờ ơ thì sao người ta nhiệt tình với mình được, đúng không à? Rồi đôi khi mình quá nhiệt tình đi, mình áp đặt ý kiến, mình nói cái này hay, này tốt, này hay, này tốt, mình cứ nói sản phẩm mình tốt hay hoài, mà người ta ngồi người ta nghe hoài, ta chán luôn. Tại vì cái điều đó không phải người ta muốn quan tâm, đúng không? Chúng ta đôi khi quá nhiệt tình, sản phẩm chúng ta tốt, ok, nhưng mà chúng ta nói không nên mình nói sản phẩm tốt, mà để cho khách hàng mình nói sản phẩm mình tốt nó hay hơn. Bởi ta nói mình không nên bán hàng là vậy, mà để khách hàng mua là vậy đó. Vì ta nói sản phẩm mình tốt, nó không có hay bằng chính cái người dùng á, ta nói tốt, cho nên ta phải lắng nghe. Đây là trong cái truyền thông. Trong truyền thông chúng ta cần lưu ý, chúng ta phải quan tâm đến tâm tư. Trong cái thuật ngữ marketing á, thì nó hay gọi là insight đó. Tức là thấu hiểu khách hàng đó. Đêm qua thì cái cô Trang có nói về cái insight, thấu hiểu khách hàng đó. Ai học marketing á, thì người ta sẽ đề cập đó rất là nhiều. Cái phễu bán hàng ta nói insight là phải thấu hiểu khách hàng, có nghĩa là khách hàng của bạn, đối tác của bạn thực sự quan tâm cái điều gì. Người ta không có mua sản phẩm của mình, mà ta mua cái lợi ích của sản phẩm mình mang lại. Người ta đang quan tâm là để giảm về vấn đề mà về đường ruột, nhưng người ta không biết cái sản phẩm của mình. Nhưng người ta quan tâm là cái sản phẩm có làm được cái điều đó hay không. Cho nên chúng ta không bán sữa, chúng ta không bán sản phẩm. Giống như là Vinamilk nói chúng ta không bán sữa, chúng tôi bán cái hạnh phúc gia đình, chúng tôi bán cái sự phát triển trí tuệ của con em các bạn. Dùng sản phẩm tôi thì con bạn sẽ cao lớn lên. Fagro nó nói vậy, vẽ hình cao lên bằng hươu cao cổ. Quý vị thấy ghê không? Nó cho cái hình là con mình cao bằng hươu cao cổ, cha mẹ nhìn thấy đó, mua sữa đó, mặc dù bên trong chưa biết nha. Nhưng người ta bán cái lợi ích, ta nói cái lợi ích tức là bán cái xúc cảm. Trong giao tiếp, nhất là giao tiếp trong kinh doanh, chúng ta ít quan tâm cái điều này. Chúng ta quan tâm cái điều chúng ta nghĩ hơn là cái điều người ta nghĩ. Cho nên là chúng ta nên thay đổi. Bình thường thôi mà. Nhưng mà chúng ta là thói quen. Chúng ta thói quen nghĩ về mình nhiều hơn nghĩ về người khác. Đó. Rồi cái môi trường gây nhiễu thì nó nhiều lắm nha. Quá nhiều thông tin lên trên mạng. Không biết anh chị có từng gặp cái này chưa? Mình mới nói cơ hội người ta, cái người ta nói đêm qua tôi lên mạng nghe nói này đa cấp là lừa đảo dữ lắm. Ta nói vậy đó, đúng không? Tức là cái thông tin trên mạng internet giờ nó quá nhiều đi, mà thông tin kêu cực kỳ nhiều luôn. Mà ở Việt Nam mình hay có gọi là làm theo số đông, nghĩ là số đông là đúng, không? Một thời là chúng ta lên án đa cấp, rồi lên án cái trường của tôi đó, cái trường của tôi tới bây giờ cũng vậy luôn nha. Cô Thu Trang là tiến sĩ Thu Trang có gặp tôi cách đây 1 tháng 2 tháng, nói em ở trong trường bị cô lập. em mà nói hãy gặp anh đi tới đâu là biết cô này đa cấp. Người ta không quan tâm. Cô Thu Trang này cô đang có cái rất điều hay để chia sẻ người ta, để có thể mà có thu nhập hơn, hay là có một cái gì người ta không quan tâm. Người ta chỉ quan tâm cô này làm đa cấp, và người ta dán nhãn luôn. Tôi hồi xưa cũng bị vậy Trang, tôi đạp Sài Gòn mà. Nhưng mà cái điều tôi lì lắm. Người ta chửi tôi làm bảo hiểm thế nào mà tôi kinh doanh, cuối cùng có 6 người mua hiểm mà sinh viên tôi mua, mà sếp của tôi cũng mua luôn, mua bảo hiểm luôn. Vậy đó, tôi lì lắm. Người ta càng chửi tôi là càng làm, nhưng mà tôi làm kiểu khác. Tôi không nói bảo hiểm tốt, tôi làm cách khác. Cho nên là cái môi trường nó nhiễu lắm.
Bây giờ mình nói sản phẩm tốt, mình lên mạng đọc cái tin nào đó nó nói kia, người ta không hiểu, người ta vẫn lên án mình. Tức là mới gặp nhau chưa gì hết mà đã có một cái rào cản, đó là nhiễu thông tin. Thông tin tin tiêu cực rất là nhiều mà tích cực nó là ít. Cho nên là quý anh chị mà giao tiếp trong kinh doanh đó thì các anh chị phải chú ý cái vấn đề này. Mình phải kiên nhẫn, kiên trì lắm, bởi vì chúng ta bị bao bọc xung quanh bởi những cái thông tin rất là nhiễu mà nó gây bất lợi. Mặc dù chúng ta đang làm một cái việc rất là tốt, mang đến lợi ích cho họ, nhưng mà họ không hiểu, họ xem thông tin ở đâu đó, đúng không? Chính vì vậy cho nên là những cái buổi kế tiếp tôi sẽ nói về vấn đề mà chúng ta phải làm cái gì khác nữa, chứ làm cái kiểu cũ là chúng ta sẽ khó thành công lắm. Rồi bây giờ chúng ta còn không hiệu quả, nó còn nhiều thứ lắm. Tại hiện nay là internet, chúng ta có dùng điện thoại nè, chúng ta nhắn tin bằng văn bản nè, chúng ta gửi email nè, chúng ta viết bài gửi Facebook nè, chúng ta làm tất cả mọi thứ, cái đó là gián tiếp, đúng không ạ? Mà gián tiếp đọc vô, nếu mà mình dùng viết ngôn ngữ viết giống như ông tổng thống John Ford nói, bây giờ phải học viết là vậy đó. Tôi sẽ có một cái khóa học đó giới thiệu cho quý anh chị cái học viết như thế nào mà thôi miên bằng ngôn từ. Ta đọc vô cái tựa mình không là ta muốn đọc tiếp. Còn mình không biết mình đưa một cái tựa lên, ta lướt qua luôn, ta không xem. Người ta tính ra mà trên điện thoại mà trong vòng 3 giây đọc lên mà nó dừng lại nó xem là mình thành công. Mà xem nó lướt qua, tại cái tựa mình cái tựa của mình là cái nội dung của mình nó không có thôi miên người ta, đúng không? Nó không thu hút người ta, nó không thấy đánh đúng cái tâm lý người ta cần muốn, thì người ta không dừng lại người ta xem. Mà không dừng lại xem lấy tìm hiểu. Chúng ta nói giảm cân giảm béo gì đó, mà bây giờ người ta đâu có nói bằng lời nhiều. Quý vị thấy không? TikTok nên bây giờ là YouTube Short như vậy đó, dùng video không, đúng không? Bây giờ người ta nói nhau bằng video. Tôi sẽ có một cái bài đó lát cuối giờ tôi sẽ nói, tôi có một cái mini training free để mà đào tạo quý anh chị vấn đề đổi mới tư duy, để vấn đề mà chúng ta trong thời đại này chúng ta phải làm cái gì, đúng không? Để chúng ta truyền thông, đúng không? Chúng ta đang bàn về giao tiếp mà, giao tiếp là truyền thông mà, có lúc thì trực tiếp, có lúc là gián tiếp, đúng không? Người đọc người nghe hiểu có đúng không, có đúng cái mình muốn không, là do cái nội dung, cái cách câu viết của mình viết như thế nào, đúng không? Rồi cái nội dung bên trong nó phải có gọi là thôi miên bằng ngôn từ, đây gọi là thôi miên ngôn từ đó. Nó có một cái ngành học luôn á, chứ không phải là như vậy đâu ha. Rồi bây giờ cái người nhận, chúng ta thấy có thể có những vấn đề sau đây đối với người nhận. Mình đi gặp đối tác nè, mình gặp khách hàng nè, thì khách hàng không hiểu được mình nói, đúng không? Rồi hiểu không đúng nữa, không hiểu đã nói rồi, hiểu không đúng, mà cũng một phần là cũng người ta không thiếu tin tưởng mình, đúng không các anh chị? Người ta chưa tin mình, người ta thành kiến với mình, thì mình nói người ta không có nghe. Ta nói là thơ qua rồi ngồi nói mà ta không có tập trung, là mình biết là người ta không quan tâm mà đó, đúng không? Đây là người nhận, đúng không? Quá trình giao tiếp không hiệu quả nó phụ thuộc cái người nhận nữa. Một là người ta không hiểu, hai là hiểu không đúng, ba là người ta không có tin mình, thì người ta không có ngồi nghe, đúng không? Rồi còn gì nữa không? Còn người ta không có kiến thức để hiểu. Không có kiến thức để hiểu đó. Giống như là tôi thấy cách 10 năm trước có anh kia, anh nói về kim tứ đồ, tức là kinh doanh đa cấp, nói về kim tứ đồ mà, nói về cái ô thứ nhất, ô thứ hai, ba, bốn, ngồi nói hoài em kêu ngủ luôn, không hiểu gì hết. Kim tứ đồ không hiểu gì hết. Bởi vì mình phải hiểu 10, mình nói cái chút xíu người ta hiểu, còn người ta không có kiến thức thì mình phải tìm cách nói cách khác để người ta hiểu mới được. Thì cái này có đó. Người nghe không có kiến thức về khoa học, không có kiến thức dinh dưỡng, bây giờ mình có nói cách mấy người ta cũng say no thôi, hoặc là người ta thợ. Cho nên trong vấn đề mà giao tiếp thì cũng phải cân nhắc xem cái đối tượng của mình là ai, đúng không? Họ ở đâu, họ mức độ nào, mình có cách tiếp cận như thế nào, chứ không phải là trong cái cộng đồng mình cũng đã có những cái buổi chia sẻ rất là hay, tư vấn người thân rồi người thân rồi người lạ rồi lạnh rồi vân vân đủ hết. Chúng ta đã biết là cái đối tượng, những cái đối tượng khác nhau có suy nghĩ, có một cái background, tức là có một cái kiến thức nền nó khác nhau, cho nên chúng ta sẽ đối xử giao tiếp khác nhau, hay là bán hàng khác nhau. Hay trong cộng đồng người ta hay gọi là trao quà đó. Nhưng bản chất nó cũng là bán hàng, bởi vì bán đầu tiên là bán thân mình trước đó. Bán cái thương hiệu cá nhân của mình. Rồi
Hồi nãy tôi có nói trong cái quá trình giao tiếp nó còn có sự phản hồi đúng không ạ? Bởi vì giao tiếp nó diễn ra rồi có giao và tiếp. Mình nói xong bây giờ phải tùy theo cái phản hồi mà mình tiếp tục mình nói nữa hay không nói, hay là mình thay đổi cách nói. Thì bây giờ tích cực là sao? Rồi, tích cực đầu tiên là gì? Thứ nhất là người ta có lắng nghe hay không. Mình ngồi nói mà ta không lắng nghe rồi dừng, không nên nói nữa. Rồi người ta có đồng ý không? Hoặc là chúng ta nói chuyện với đối tác mình mà mình có lắng nghe không? Mình muốn người ta lắng nghe mình muốn người ta quan tâm mình thì mình phải lắng nghe người ta, đúng không? Mình ta có gật đầu tán đồng không, hay là cái mặt trơ trơ thôi? Rồi đang ngồi nói mà mắt nhìn đâu bâng quơ bên ngoài trên trời đất, rồi thì nó là tiêu cực. Tích cực là ok, gật đầu rồi. Còn nữa không? Chúng ta sẽ thấy rằng nó thể hiện cái tích cực là ghi chép tùy theo. Có thể là không phải là người đang nói chuyện nhau mà ta tương tác, ta đặt câu hỏi, mà ta càng hỏi nhiều chúng ta quan tâm. Cho nên ở trong vấn đề mà close sale tức là chốt sale của Ziegler là ta biết thời điểm nào là chốt sale, thời điểm nào là mình có thể mình nói sản phẩm, còn thời điểm nào không nên nói. Là cái đó phải tùy thuộc vào cái tương tác, cái phản hồi của người nghe. Mình nói có những câu quy trình đàng hoàng nhưng mà người thấy chưa đúng lúc thì chưa có chốt, bởi vì người này chưa hiểu gì hết, chốt thua. Cái đó còn phụ thuộc vào cái tính cách người đó nữa. Tức là chúng ta có những cái công cụ như MBTI hay là DIC, rất là nhiều, đúng không? Rất nhiều cái công cụ để người ta dự đoán ra là nghĩa là định vị bản thân và định vị khách hàng luôn. Mình biết khách hàng đây là loại người gì, người nóng tính hay là người dễ dàng hay là người khó khăn hay là người tỉ mỉ vân vân. Cái đó giao tiếp cũng phải quan tâm, mà cái đó là chủ đề khác, chúng ta chưa bàn ở hôm nay. Ở đây chỉ bàn là cái phản hồi, đúng không? Cái người mà đặt câu hỏi nhiều là người này có quan tâm, cái người này có tương tác tức là người này có theo dõi. Còn nếu học ở trong lớp hội trường mà người này có ghi chép tức là người này quan tâm đến cái này thì người này học sẽ cao hơn là người ngồi chỉ nghe. Tôi sẽ có một chuyên đề đó khác trong cái đào tạo riêng của tôi, nói về cái tháp learning pyramid, học sao cho tốt nhất ở trong thời đại này. Tôi có một chuyên đề riêng đó, trong mấy mươi năm tôi dạy cái chuyên đề đó nhiều rồi. Rồi tiêu cực sao? Thờ ơ. Có người nghe xong là chê liền, phê phán liền. Trong giao tiếp mà mình cũng làm như vậy là mình thua, bởi vì mình phê phán, mình chỉ trích người ta mà thực sự là chúng ta chưa lắng nghe, chưa biết người ta nói gì hết. Nhưng mà do cái thành kiến, ta không thích cha này, cha nói chuyện chê liền, nói dở quá, nói gì vân vân. Là cái trong quá trình giao tiếp đó là chúng ta đã cắt đứt cái mối quan hệ, xây dựng mối quan hệ. Bởi vì giao tiếp là phải dẫn tới xây dựng mối quan hệ, nhưng mà chúng ta thờ ơ, ta chỉ trích, ta phê phán là thua, là cuộc nói chuyện nó đã kết thúc một cách thảm hại. Mà tôi trong cả cuộc sống của tôi mà tôi đọc nhiều rồi thì tôi không thấy ai thành công mà đi chỉ trích phê phán hết. Không có ai chỉ trích phê phán mà thành công hết. Trong mấy mươi năm tôi dạy học cũng như là kinh doanh rồi đào tạo xây dựng đội nhóm thì những người mà chỉ trích phê phán thường thường là không có thành công. Tôi chắc chắn 100% luôn. Rồi ngoài ra cái khung cảnh cũng quan trọng lắm quý anh chị. Ở công sở hay gia đình, trường học. Ở gia đình mình nói tình cảm, đúng không? Hoặc là nếu mà bạn bè mình ngồi nói chuyện tình cảm thì nó dễ hơn. Chứ mình đem nói lý ra, nói ra thua rồi đó. Mình nói cách mà trang nghiêm là nó khác rồi đó. Mình có một cách thân mật thì nó khác, người ta nghe khác. Đó, cái đó cái khung cảnh cũng quan trọng, nó gọi là context. Mình phải dẫn lên cái chỗ là tình cảm. Bởi vì người ta mua hàng hay người ta đồng ý hay không đồng ý là do xúc cảm, do tình cảm chứ không phải là do lý trí. Thích hay không thích. Rồi nãy giờ thì tôi đã cùng với anh chị chúng ta đã trải qua một số kiến thức định nghĩa thế nào là giao tiếp, những hình thức giao tiếp, đúng không? Rồi chúng ta mới thấy rằng là những cái rào cản, những cái mà làm cho cái quá trình giao tiếp chúng ta nó chưa đạt như ý muốn, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ đề cập đến vấn đề vậy giao tiếp nó là kỹ năng có quan trọng hay không, đúng không ạ? Theo anh chị có quan trọng không ạ? Giao tiếp có quan trọng không? Nếu ok thì quý anh chị chỉ cần gõ số 1 cũng được. Số 1 đi. Nếu mình thấy
giao tiếp nó rất là quan trọng, rất là quan trọng trong cuộc sống. Trong cuộc sống này bao gồm cả kinh doanh, hạnh phúc gia đình á, vân vân á. Quý vị có thấy nó quan trọng không? Có thực sự là quan trọng đối với cái hạnh phúc và gia đình của mình trong năm 2022 này hay không? Cái đó là nhận thức. Khi mình nhận thức rồi mình sẽ hành động. Nếu mình nói nó không quan trọng thì mình sẽ không làm gì cả. Ôi cái này đâu quan trọng đâu, có không được không sao. Nhưng mà nếu quan trọng thì chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn. Chúng ta dành thời gian, bởi vì không phải chỉ 2 giờ đồng hồ này mà chúng ta hiểu hết vấn đề. Tôi chỉ đặt vấn đề thôi. Tôi chỉ đặt vấn đề cùng với anh chị để cùng nhau nghiên cứu thôi. Chứ còn thằng này nó dài lắm, nhiều thứ lắm. Nói cả ngày không hết. Cho nên sau buổi này, nếu quý anh chị đã nhận thức được đấy là quan trọng, quý anh chị tiếp tục nên làm cái gì đó. Nên làm cái gì đó. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Bây giờ chúng ta coi nó quan trọng không nha. Rồi cái đầu tiên ta nói về mặt khoa học. Trên thế giới, tất cả các trường đại học, các lãnh đạo các quốc gia, ta xác định cách đây 10 mấy năm rồi, đầu năm 2000 rồi, người ta nói rằng kỹ năng giao tiếp là kỹ năng công dân toàn cầu, global citizen, digital citizen. Đây là kỹ năng của người lao động thế kỷ 21. Chúng ta là thế kỷ 21 á, quý anh chị. Thế kỷ 21 bắt đầu từ 0 giờ năm 2000 mà chúng ta đã đi được 1/5 chặng đường rồi đó. Còn 4/5 chặng đường nữa của thế kỷ 21 mà người ta đã tổng kết hết rồi đó. Những cái gì cần á thì người ta kỹ năng giao tiếp là ok luôn. Rồi. Đây là kết luận của cái hội nghị toàn cầu, đúng không? Của tất cả các trường đại học trên thế giới. Đó, người lao động thứ 21 là người công dân toàn cầu. Mà tại sao công dân toàn cầu? Bây giờ người ta không có đào tạo trong nước nữa. Đào tạo trong nước mà làm ở đâu á? Học xong ra trường có thể mình làm cho Mỹ, nhưng mà ở Campuchia á, bởi các tập đoàn đa quốc gia thế giới phạt rồi, không biết nó ở đâu cả. Công dân toàn cầu mà. Chúng ta sẵn sàng trở thành một cái công dân toàn cầu, mà chúng ta đang là công dân toàn cầu, nhưng mà chúng ta chưa trở thành công dân toàn cầu. Tại ta thiếu những kỹ năng của công dân toàn cầu. Mà công dân toàn cầu là gì? Đó là một chủ đề rất là lớn, chúng ta sẽ bàn sau. Rồi kỹ năng người lao động thứ 21 thì chúng ta sẽ bàn giới hạn trong 4 vấn đề đây. 4 vấn đề đây. Đây hội nghị trên toàn thế giới, đúng không? Năm 2009, đúng không? Người ta ra cái công thức là 4C, Century Skills 4C. 4C. 4C này là 4C này của 4 chữ mà tất cả các trường đại học người ta đã đào tạo từ hơn 10 năm nay rồi, mà hiện nay tiếp tục đang đào tạo nữa là theo mô hình này. Đó là một nhóm kỹ năng. Đây là do một cái top của 20 trường, 20 cái tập đoàn lớn khổng lồ của Mỹ, gồm có Apple, Cisco, Dell, Ford, Intel, Pearson, Disney, vân vân. Họ họp lại, họ mới dự báo, họ dùng máy tính họ dự báo là trong vòng 10, 20 năm, 30 năm sau, tức là 2040, 50 đó, thì con người ta cần kỹ năng gì, thì đại học Mỹ phải đào tạo cái gì. Đó, ta tập trung như vậy đó. Anh chị thấy hay ghê không? Người ta dự đoán là cách đây 20 năm rồi nha, năm 2008 á, và người ta thấy rằng có 4 kỹ năng sau đây, đúng không? Có 4 kỹ năng là 4 chữ C. Một là critical thinking, hai là communication, ba là collaboration, thứ tư là creativity, tư duy phản biện, cộng tác sáng tạo. Cái này chúng ta sẽ có cơ hội sẽ gặp sau. Những lĩnh vực này tôi cũng đã đào tạo hết rồi, mà ở đây chúng ta tập trung vào kỹ năng là communication, là kỹ năng giao tiếp. Đây là kỹ năng cực kỳ quan trọng. Không có nó là chắc chắn thất bại. Không có nó hạnh phúc gia đình cũng đổ vỡ nữa. Như hồi nãy mình thấy một ví dụ, đúng không? Rồi đến nỗi, đúng không? Đây là tổng thống, như vậy là tổng thống John Ford, đúng không? Ông này rất là nổi tiếng về kỹ năng giao tiếp. Ông vận động hay lắm, ông nói chuyện người ta là rất là hay. Và ông có nói câu này: nếu được trở lại trường đại học một lần nữa, tôi muốn tập trung vào 2 lĩnh vực: học viết và học thuyết trình. Không có gì quan trọng hơn là khả năng giao tiếp hiệu quả. Đây là những doanh nhân, những vĩ nhân, những người cực kỳ thành đạt, những người gọi là VIP, những người influencer, những người ảnh hưởng toàn thế giới. Họ đã nói câu này là đúng. Mà tôi phát hiện cái này hồi 10 năm trước rồi. Rất tiếc là tôi viết hồi đó tôi dở lắm, tại vì hồi đó tôi đâu biết tiếng Việt đó. Tôi học tiếng Việt nó khác, đúng không? Rồi, nhưng mà thuyết trình tôi rất là giỏi. Tại tôi thuyết trình từ lúc là năm 9-10 tuổi rồi. Học lớp 9, lớp 10 là tôi đứng thuyết trình, mỗi tuần thuyết trình một lần trước lớp. Không biết tại sao cô giáo là phải bắt tôi thuyết trình không. Tôi thuyết trình từ đó là tôi giỏi tiếng Việt luôn. Rồi. Và Dale Carnegie, quý anh chị đã biết là đắc tâm rồi. Dale Carnegie, rồi là MC cũng đã nói cái này rất là chính xác. Người ta thống kê rằng 15% thành công tài chính của một người á, đến từ kỹ thuật á, từ kiến thức á, là có 15% thôi. Có nghĩa là
học ở trường đại học xong đó chỉ có 15% là sử dụng được thôi, còn hầu hết là 85% là kỹ năng á, là quan hệ với con người á, gọi là critical, nào là interpersonal skill nè ha, thinking skill nè, tất cả kỹ năng nó cực kỳ quan trọng mà trường đại học dạy không có nhiều hết, nhưng mà lại nó quyết định 85% thành công ở trong hạnh phúc gia đình và kể cả ở ngoài xã hội. Tức là làm kinh doanh làm gì đó là quan hệ với con người nó quan trọng nhất, nhưng mà rất tiếc trường đại học dạy không có bao nhiêu hết, kể cả hiện nay mình cũng dạy cũng chưa tới đâu hết. Rồi như vậy thì từ đó ta thấy quan trọng đúng không? Như vậy chúng thấy nó quá quan trọng rồi. Như vậy chúng ta thấy rằng bây giờ nó ứng dụng trên lĩnh vực nào? Lĩnh vực nào đây? Mình trao đổi thông tin có không? Có dùng không? Bán hàng có giao tiếp không? Truyền thông á, truyền thông là sao? Bây giờ mình truyền thông là mình đâu phải mình đứng mình gặp mặt nhau nói đâu. Bây giờ mình truyền thông ở trên mạng xã hội thì mình nói làm sao? Mình làm video clip như thế nào? Đúng không? Rồi mình viết một cái bài viết làm sao? Rồi mình gặp face to face, gặp mặt đối mặt, mình nói sao thuyết phục đây? Rồi mình kết nối, rồi xây dựng mối quan hệ bền vững để làm quen cho nhiều người mà có chất lượng nữa thì làm sao? Giao tiếp hết. Tất cả đều giao tiếp hết. Cho nên người ta mới nói giao tiếp nó là một cái công cụ sắc bén, đúng không? Để tạo ra các mối quan hệ. Giao tiếp chất lượng sẽ giúp cho xây dựng mối quan hệ chất lượng, mà mối quan hệ chất lượng tức là sẽ có hạnh phúc trong gia đình. Quản lý sẽ giỏi đi, kinh doanh sẽ phát triển. Người ta kết luận rồi. Thế giới đã kết luận rồi. Hàng ngày hầu hết các doanh nhân, các CEO đều đi học cái này hết, đi học giao tiếp hết. Nó có một cái thời năm 1978, tôi nhớ không rõ lắm, lúc đó tôi chuẩn bị làm hiệu trưởng á. Tôi ghé một cái trường này, trường ngoại ngữ của Đài Loan. Cái ông này là người Hoa, thì tôi ghé coi ông mời đến. Tôi thấy ông đào tạo cái nhân viên á, sale, telesale á, sale cách gọi điện thoại á. Mà họ đào tạo là giám đốc đi học $100, $190 mấy là cao lắm đó quý anh chị. $100 là cao lắm á. Có người nói điện thoại mà cũng đi học, gọi điện thoại mà cũng đi học. Có lúc tôi cũng nghĩ vậy đó, điện thoại mà đi học sao ta? Trời ơi, đi học xong rồi mới thấy quá hay luôn. Cách gọi điện thoại từ lúc bắt lên đó, nhân viên hỏi alo, ví dụ cái trường tên là alo, xin nghe. Bắt lên, xin nghe. Bên kia chửi, xin nghe. Rồi không cần biết bên kia có chửi hay không chửi, bên đây xin nghe. Thấy không? Tôi có thể giúp ích được gì? Quý vị thấy gai he chưa? Ở nước ngoài họ đào tạo nhân viên mà telesale mà ngồi trước điện thoại á, cực kỳ hiện đại mà đi dễ thương lắm. Và bên kia nó có chửi cách mấy, bên đây cũng xin nghe và xin tôi có thể giúp được gì. Và tôi mới thấy sau đó mình mới bừng tỉnh. Mình nói trời, té ra trên đời này có nhiều thứ học quá mà sao mình không biết. Đó là khoảng năm 1995, 96 lúc tôi đang học cao học. Rồi tôi bừng tỉnh đi, đúng không? Thành ra chúng ta thấy rằng là rồi bây giờ chúng ta sẽ bàn qua một cái cuối cùng, đúng không? Chúng ta vừa nghiên cứu xong tầm quan trọng rồi, kỹ năng giao tiếp rồi, chúng ta biết nó quan trọng rồi, đúng không? Chúng ta biết đây là kỹ năng quan trọng của mọi người trong thế kỷ 21, đúng không? Nó quyết định sự hạnh phúc các anh thành đạt rồi. Rồi chúng ta biết rằng giao tiếp tốt, chất lượng tốt thì cuộc sống sẽ tốt, hạnh phúc, đúng không ạ? Rồi câu hỏi đặt ra là chúng ta cần làm gì để cải thiện cái hiệu quả cái giao tiếp mình để cho gia đình chúng ta hạnh phúc hơn, vợ chồng con cái không có cãi lộn, không có chia ly, không có xung đột, đúng không nào? Rồi còn nữa, trong vấn đề đơn vị mình, trong đội nhóm mình đó, đoàn kết hơn, thương yêu nhau hơn và đồng tâm hiệp nhất. Rồi trong đội nhóm mình nữa, vân vân, đúng không? Rồi cho nên là tôi nghĩ là tất cả các anh chị có mặt trong Zoom hôm nay, nếu các anh chị đều muốn cái này, đều muốn 4 cái này trên màn hình thì các anh chị gõ vô là tôi. Các anh chị có muốn hạnh phúc gia đình trong 2022 này hay không? Quý anh chị có muốn là mình kết nối thành công hay không? Quý anh chị có muốn đội nhóm mình đoàn kết hay không? Quý anh chị có muốn xây dựng chương trình mới chất lượng không? Đây toàn những vấn đề quan trọng của cuộc sống mình mà. Gia đình cũng có, kinh doanh cũng có. Rồi, rất cảm ơn quý vị. Tức là tất cả chúng ta đều muốn hết. Tôi cũng muốn như vậy. Mà muốn như vậy thì chúng ta phải thay đổi. Đây là những vấn đề tôi xin gợi ý.
với tính cách là người đào tạo cũng nhiều năm và bằng trải nghiệm cá nhân của tôi, ngày Chủ nhật tới khi nói về networking nói sâu, tôi sẽ kể về một số kinh nghiệm bản thân. Còn hôm nay thì thời gian mình không có nhiều, cho nên là tôi không đi sâu. Rồi, thứ nhất, chúng ta muốn hạnh phúc, chúng ta muốn thành công ở trong gia đình, ở trong kinh doanh, thì chúng ta phải tràn đầy tình yêu thương và cho đi. Quý vị phải nhớ điều này trước đã cái đã. Tôi nói một lần nữa, tất cả mọi giao tiếp thất bại là đều do mình hết. Mình thiếu tình yêu thương. Khi mình phê phán người ta là mình đã lấy cái tôi mình lớn hơn rồi, mình nghĩ mình giỏi hơn người ta rồi. Khi mình thuyết phục người ta mà người ta không đồng ý mà mình cằn nhằn là mình thiếu tình yêu thương. Khi mình kinh doanh, mình chia sẻ cơ hội cho người ta mà do nóng vội quá cũng thiếu tình yêu thương. Tại nếu mình có tình yêu thương mà cho đi thì làm khác. Cho nên là trong Kinh Thánh có nói một câu thế này: người nào đem của cho đi thì lại thêm nhiều, cũng có người giữ quá chặt chỉ được sự thiếu thốn. Lòng rộng rãi sẽ được nó nê bằng cách làm giàu cho người khác, phải làm giàu cho chính mình. Cho nên tất cả các diễn giả trên thế giới đều trích câu cuối cùng: hãy làm giàu cho người khác, hãy giúp người khác thành công thì chúng ta thành công, hãy giúp người khác giàu thì chúng ta sẽ giàu. Đó, đây từ câu Kinh Thánh ghi rõ rồi đó. Trên 3.000 năm rồi. Cái này đã nói trên 3.000 năm rồi. Có nghĩa là việc đầu tiên, tôi nói lại, thứ nhất là yêu thương, phải cho đi. Mà yêu thương là sao? Nói thì dễ, mỗi một lời nói mình ra có gây tổn hại cho người ta hay không? Có làm cho mối quan hệ mình xấu đi hay không? Gây tổn hại đến tinh thần người ta hay không? Và chúng ta cho đi không? Cho đi là sao? Bây giờ lòng tràn đầy yêu thương là sao? Thay vì mình ngồi mình gặp người ta, mình lên kịch bản, mình bàn, mình nói sản phẩm mình hay, cơ hội mình hay, quên luôn, không nói gì sản phẩm mình hết. Đi gặp người ta, kịch bản đầu tiên là không có cái mục nào nói về sản phẩm và dịch vụ của mình hết. Cái gì phải làm vậy mới được. Cái gì phải làm vậy mới được nha. Bây giờ từ đây đi, trong kịch bản mình đi gặp người ta đầu tiên mà anh chị trong đó có cái mục là sản phẩm tôi hay, giảm cân giảm béo gì đó, ung thư gì đó, vậy đó, bỏ hết. Chỉ tập trung đi tìm hiểu về cái con người đó như thế nào. Tôi nói lại một lần nữa, lòng tràn đầy yêu thương là vậy đó, đi giúp đỡ người ta chứ không có gì bằng gì của mình hết, không có bán gì của mình hết. Ngày Chủ nhật tới tôi sẽ nói tôi đã ứng dụng cái điều đó thành công trong năm 2019 như thế nào quý anh chị. Vì tôi đã thất bại trong kinh doanh rất là nhiều, tôi không biết tại sao ta không mua. Tôi thay đổi, tôi không bàn từ sản phẩm của tôi chỉ đi bàn sản phẩm làm sao mà tôi kiếm khách hàng cho người ta thôi đó. Vậy mà cuối cùng 4-5 tháng sau hàng hóa tôi bán được hết trơn, mà tôi không biết tại sao tôi bán được. Bởi vì tôi quan tâm đến đối tác khách hàng, tôi quan tâm đến người khác, tôi không quan tâm đến bản thân mình. Rồi, đó là tràn đầy yêu thương, đúng không? Rồi, có nghĩa là chúng ta trong đầu mình luôn nghĩ đến sự thành công người khác. Hôm nay mình đi vô hội nghị này, mình nghĩ coi làm sao để giúp đỡ người này. Mình gặp người bạn mình, trong đầu mình nghĩ hôm nay gặp người này mình tìm hiểu coi mình có thể giúp được người này cái gì, chứ không phải hôm nay mình đi bàn để tìm chia sẻ một cơ hội kinh doanh mà mình biết. Không, trong kịch bản mình không có cái đó nha. Rồi, lòng tràn đầy yêu thương còn cái gì nữa? Hãy là người phụng sự. Quý vị thấy để ý không? Bên Mỹ nó đào tạo rất là rõ. Câu đầu tiên khi nó gặp nó vô trong hội nghị á, cái người tiếp tân á, how can I help? May I help you? Thấy dễ thương không? Người ta được đào tạo chuyên nghiệp rồi. Câu đầu tiên họ không phải bạn đi đâu vậy? Không có đâu. Mình đi hội nghị có nhiều người nói anh đi đâu vậy? Tôi gặp rồi ở Việt Nam mình á, anh đi đâu vậy? Anh đi lộn chỗ rồi. Đi đâu vậy? Không, nước ngoài không đào tạo vậy. Tôi có thể giúp đỡ gì anh? Anh có cần gì không tôi giúp đỡ? Cái câu này nó thể hiện trong Kinh Thánh luôn. Mình sinh ra đời là để người phụng sự, người phục vụ người khác. Cho nên mình sẽ hạnh phúc hơn khi mình cảm thấy đối tác của mình đến gặp mình hài lòng. Cho nên hiện nay thế giới di động tất cả mọi thứ nó thay đổi hết. Nó đào tạo nhân viên nó hết. Từ cái người bảo vệ giữ xe lên dắt cái xe liền, không cần biết lấy đồ che, đi ra chịu không chịu cũng dắt xe ra. Vô mua không mua đi ra tươi cười chào. Đó, học đó. Người ta lấy từ cái này ta đào tạo đó. Quý anh chị, ta đào tạo nhân viên đó phải thể hiện lòng yêu thương với khách hàng. Bây giờ khách hàng không phải là thượng đế, mà khách hàng là anh em. Khách hàng không phải là thượng đế, khách hàng là anh em mình, là người thân của mình.
Mà nếu anh em người thân mình đối xử như sao? Mình đối xử anh em người thân sao thì mình đối xử khách hàng vậy đi. Mình vô hạnh huệ, thấy người ta vô coi xong đi ra không mua, bắt đầu khó chịu, vậy là sai rồi, thiếu tình yêu thương. Hãy là người phụng sự. Quý anh chị, bây giờ làm sao giao tiếp chất lượng đây? Giao tiếp với tâm thế cho đi, như nãy chúng ta nói đó, cho đi đó. Bây giờ cho đi là sao? Quý anh chị, cho đi là sao? Bây giờ mình đi gặp một đối tác, bây giờ mình nghĩ nhiều khi mình áp lực đúng không? Mình làm MLM hay là mình làm bất động sản hay là mình làm ty bất động sản, áp đặt doanh số mình tháng này phải gì vân vân, mình bị áp lực cái doanh số, rồi mình vội vàng đi bán, mình càng không bán được, mình quên mất. Bây giờ hãy quay lại bình tĩnh, suy nghĩ cho kỹ, đừng bán hàng mà hãy cho đi, hãy giúp đỡ khách hàng. Giao tiếp thêm thế cho đi là sao? Bất kỳ ai sau khi mình gặp là phải có sự thay đổi nha. Người ta trong đội nhóm mình, một bạn nào đó mới tham gia được tuần, 2 tuần, tháng, 2 tháng, đâu chừng 3 tháng cái nản lòng muốn bỏ, thì mình làm gì? Mình gặp mình hỏi gì? Mình phải đã biểu lập danh sách khách hàng, sao không làm? Tôi đã từng thấy có những người rồi, hồi đó leader của tôi hỏi đã yêu cầu về lập danh sách khách hàng tuần lễ đầu tiên mà sao không lập? Tức là cái câu đầu tiên người ta không hỏi tôi gặp khó khăn gì, nhưng mà người ta để phê phán tôi tại sao không làm cái này, không làm cái nọ. Đó, cái đó để tâm thế không phải là cho đi, không là tràn đầy tình yêu thương. Người ta gặp mình xong rồi người ta tự tin hơn hay là ta tự ti, thôi bỏ cha luôn cho rồi, đúng không? Hay là cố gắng làm. Đó là do mình là 500, mình gặp người ta, mình giúp người ta yêu đời vui vẻ hơn hay là người ta buồn chán? Mình gặp người ta xong rồi người ta đang cố chấp, tự nhiên người ta mở rộng lòng ra, người ta đang cố chấp, mình kiên nhẫn mình làm riết, người ta không cố chấp, như vậy là mình thành công trong giao tiếp á. Rồi người ta gặp mình á, người ta tích cực hay là thụ động? Rồi người ta ước mơ, mình ngồi nói riết, tự nhiên người ta ước mơ 3 tháng nữa tháng phải kiếm 40-50 triệu. Còn bình thường nó không thèm ước mơ gì hết. Nhưng mà gặp mình xong, gặp lần 1, lần 2, lần 3, càng gặp mình thì người ta lại càng thích. Đó là tâm thế cho đi. Đó là giao tiếp đó quý anh chị. Đó là giao tiếp trong thời đại này, giao tiếp trong thời đại công nghiệp 4.0, mà giao tiếp đi vào cội nguồn là từ tình yêu thương. Nếu không có tình yêu thương, trong Kinh Thánh có nói 3 thứ: tình yêu thương, hy vọng và sự tin tưởng, là không bao giờ thay đổi, sẽ còn lại mãi mãi. Mọi thứ sẽ mất hết, nhưng 3 hàng đó không bao giờ mất được. Cho nên tình yêu thương, lúc nào mình cũng tràn đầy tình yêu thương, thì không bao giờ người ta lại bỏ mình. Trong mọi lúc khó khăn, người ta ở lại mình là cũng tại tình yêu thương của mình. Còn khi bình thường mình đối xử người ta thiếu tình yêu thương, thì khi gặp khó khăn người ta sẽ bỏ mình đi, hoặc là người ta không đồng hành với mình. Đó là mình thất bại trong vấn đề giao tiếp, vấn đề xây dựng mối quan hệ. Cho nên việc đầu tiên quý anh chị nhớ dùm: tràn đầy tình thương và cho đi, đúng không? Đây là câu nói rất hay của mẹ Teresa ở Ấn Độ: đừng để ai đến với bạn mà ra về không cảm thấy hạnh phúc hơn. Đây là quy tắc cho và nhận, đúng không? Tình yêu thương nó là một cảm xúc mạnh mẽ, không thể nói được. Nhiều khi ta không có nói gì hết, ta chỉ giúp đỡ người ta thôi, làm người ta động lòng, người ta làm hết lòng luôn, người ta làm hết lòng luôn. Thật ra mình chưa cho người ta gì hết mà ta hết lòng. Tại sao vậy? Vì cái thái độ ân cần của mình làm sao mình gặp người ta mà ta thấy hạnh phúc hơn. Người ta đang nản quá, người ta hết nản. Gia đình ta xào xáo, ta nghe mình xong gia đình ta hạnh phúc lại, ta dừng lại, ta biết dừng lại, thì tất cả những điều đó là do giao tiếp mình tốt. Nếu mình làm tốt gì đó thì đội nhóm của mình phát triển cực kỳ vững bền, gia đình mình sẽ hạnh phúc. Bởi gia đình nào mà không xào xáo, cũng cãi lộn, cũng này cũng nọ, làm sao mà tránh được. Nhưng nếu chúng ta được nuôi dưỡng thường xuyên trong tình yêu thương thì chúng ta sẽ dừng. Có những lúc xúc cảm chúng ta không kiềm chế được thì nhờ tình yêu thương mà ta kiềm chế được. Các anh chị có đồng ý tôi không ạ? Nếu đồng ý mà cái gì gọi cho yes rồi. Những điều hồi nãy giờ tôi chia sẻ chị về hai vấn đề lớn, đó là tình yêu thương và sự cho đi. Đừng để ai đến với mình mà về mà cảm thấy mà buồn chán, mà phải hạnh phúc hơn, đúng không? Nếu anh chị đồng ý thì gọi cho yes đi rất cảm ơn quý anh chị. Rồi còn nữa,
tất cả quý anh chị đã nói hồi nãy, điều mình muốn năm 2022 này mình có cuộc sống hạnh phúc, bình an và thành công về kinh doanh, thì đừng trở thành trung tâm, đừng trở thành người quan trọng. Bởi vì người ta thống kê rồi, không có ích kỷ nào hạnh phúc hết trơn. Cho nên một cái câu nói trong Kinh Thánh này đó, lấy hạnh phúc của người khác làm động lực để giao tiếp. Có nghĩa là mình đi gặp ai, trong đầu kịch bản mình đừng nghĩ rằng hôm nay mình nói cái gì của mình, mà trong đầu mình cứ nghĩ làm hôm nay mình giúp cái gì cho người ta. Cái vậy làm trong tháng đầu tiên đi, tôi cam kết quý vị sẽ thành công rồi. Từ tháng này, bây giờ là tháng 3, 4, 5, quý vị áp dụng 3 tháng đó, mà cứ gặp người nào khác, cái kịch bản trên tờ giấy mình đó là phải những câu hỏi nào về hoàn cảnh gia đình, thì tôi sẽ có một cái mẫu công thức này cho quý anh chị vào ngày Chủ nhật, đúng không? Mình sẽ hỏi câu hỏi gì, cái đó là ghê riêng đó nha, cái đó của Mỹ rất là hay Bây giờ mình gặp người ta mình hỏi câu hỏi gì mà cái câu hỏi đó thể hiện cái tình yêu thương, mà làm cho người ta động lòng, làm cho người ta hợp tác với mình. Khi mà người ta động lòng hợp tác rồi thì mình nói cơ hội ta mới nghe. Còn bây giờ mình vô nói sẵn mình tốt gì tốt, người ta không có nghe đâu. Mình bán điện thoại, nói điện thoại mình tốt, người ta cũng không thèm mua, bởi vì người ta chưa có động lòng, người ta chưa thấy tình yêu thương mình tràn đầy cho người ta. Người ta không thấy rằng mình giúp đỡ người ta cả, mình chỉ thấy người ta mình đến để kiếm cái gì từ người ta, đúng không? Trong lòng người ta nghĩ ông này đến cho kiếm cái gì để lấy tiền của mình, lấy hoa hồng, lấy cái gì đó, đúng không? Mà như vậy cái rào cản đó nó ngăn trở cho người ta muốn biết điều gì mình muốn nói, mình muốn truyền thông, mình muốn nói điều tốt, người ta không có nghe, bởi vì ngay trong đầu người ta không thấy tình yêu thương. Nếu con người chúng ta tràn đầy tình yêu thương và tình cho đi, thì chúng ta lấy đó làm hạnh phúc, thì chúng ta cách nói chuyện chúng ta khác, cái tinh thần đã nói khác, gương mặt chúng ta khác, ánh mắt chúng ta khác, người ta nhìn như đó thì không thể giả được. Người nào có kỹ xảo cách mấy mà không thành thật thì từ thái độ ánh mắt là biết liền, lần 1, lần 2, lần 3 là biết liền, không thể giấu được hết. Nó hay cho đó, lực nhân quả nó hay cho đó, lực nhân quả, lực hấp dẫn nó hay cho đó. Tôi đã chia sẻ cái lực nhân quả rồi. Rồi quý vị biết trước năm 1972 sách tiểu học có câu chuyện rất là hay. Cái tựa của nó là gì nè: tai con có bị bỏng không? Tôi kể cho quý vị nghe, ngắn gọn thôi. Cái ông này ông là giống như là bá hộ, tức là người giàu có ông làng, thì trong nhà rất nhiều gia nhân. Rồi cái gia nhân này nó đi pha trà, nó cầm, nó tới nó vô ý, nó làm đổ ly trà vô cái giặt áo, mà giặt áo gọi là giống như là bào, là rất đắt tiền, đúng không? Rồi nó sợ. Nhưng mà ông này ông hỏi cái gì? Ông hỏi tai con có bị bỏng không? Trời ơi, một cái câu chuyện đó mà tôi nhớ 45 năm luôn quý anh chị. Tôi nhớ 45 năm luôn. Tự nhiên nó nâng cao tinh thần mình, tinh thần cao thượng lên. Tức là mình không quan tâm đến mình mà quan tâm đến ông này. Ông giàu có nhưng mà ông không quan tâm cái áo ông quý báu. Chứ mà bây giờ làm thử coi, làm bể với cái ly tốt đẹp, nó có nhiều khi cha mẹ hay bạn bè mình nó la làng, nó trời đồ đang tốt đi làm bể. Người ta không quan tâm là mình đang bị tổn thương cái gì, đứt tay đứt chân hay không. Nhưng mà cái câu nói này nó thể hiện cái đạo đức. Cái người xưa đó ngay đó đã có đạo đức cao rồi, quan tâm đến người khác quý anh chị. Đây câu chuyện nó vậy. Rồi lòng tràn đầy yêu thương là cái gì nữa? Mike Tyson có một câu nói cũng rất là hay: đừng bao giờ cúi đầu trước bất kỳ ai trừ khi bạn đang giúp người đó đứng lên. Anh chị thấy tuyệt vời không? Câu này là động lực và cũng tràn đầy tình yêu thương. Rồi bây giờ cái thứ hai, tôi lặp lại, cái thứ nhất là gì? Yêu thương cho đi, tràn đầy yêu thương cho đi. Cái thứ hai là phải chân thật. Bây giờ mình có thực sự mình quan tâm đến cái tâm trạng lợi ích của bạn bè đối tác mình không? Có thành thật không? Hay là chỉ nói miệng thôi, giả thôi, đúng không? Bây giờ kỹ năng giao tiếp mình có giỏi cách mấy, đúng không? Mình có nói kỹ xảo cách hay cách mấy, thủ thuật hay mấy, nhưng thiếu sự chân thật, thiếu từ tình yêu thương thì mối quan hệ này trước hay sau cũng gãy thôi. Tin tôi đi, tôi cả đời rồi, tôi làm nhiều lắm, đào tạo giáo dục hàng chục ngàn người rồi, kinh doanh cũng đào tạo nhiều doanh nhân rồi. Tôi đã gặp hết trường hợp này, tôi bị lừa nhiều rồi, mà tôi vẫn vui vẻ không sao cả. Nhưng tất cả mọi thứ mà không từ tình yêu thương, không có chân thật á, là sẽ vỡ. Rồi
Bây giờ chân thật thì sao? Thì bây giờ mình đừng quan tâm mình muốn gì, hãy quan tâm người thân mình, đối tác mình muốn gì. Có hai vấn đề. Mỗi ngày chúng ta quan tâm vợ mình, chồng mình, con mình nghĩ gì? Có ai nghĩ cái đó không? Hay là mình về nhà mình nghĩ rằng là mình phải được cái gì? Cái câu này là tôi nghe thường xuyên mỗi ngày luôn, trong một cái đoạn của bên của Tĩnh Nguyện á, hàng ngày á, của Kinh Thánh á, hai đều nói cái này hết quý anh chị. Là mình thường xuyên mình có quan tâm đến người thân mình không? Mình có quan tâm là vợ chồng con cái mình hôm nay suy nghĩ gì không? Có cái gì hay không? Mình có nghĩ cái đó hay không? Hay là mình nghĩ về bản thân mình? Theo thói quen mình hay nghĩ về mình nhiều hơn đó. Mà mình phải chú ý cái biểu cảm á, cái cảm xúc á, người thân mình á, trong mỗi ngày á. Nhiều khi nói đường nhưng mà thật ra trong lòng hiểu nẻo á, mà tại không nói thôi, đúng không ạ quý anh chị? Quý anh chị à, quý anh chị có đồng ý không? Có nhiều khi vợ mình, chồng mình, con mình nói đường nhưng mà thật ra trong lòng nghĩ nẻo không? Có hay không? Có không quý anh chị? Đôi khi đúng lúc nào đó thì mới nói thiệt, đúng không? Giống như người mẹ ăn cái tô ấy rồi không ăn thịt, nhường con thịt, nói mẹ không ăn không được, mẹ không ăn được, nhưng mà thật ra không ai mẹ không ăn được, mẹ nhường cho con, nhưng miệng nói vậy đó. Quý chị công nhận không? Tức là miệng nói một đường nhưng mà lòng nghĩ một nẻo. Chúng ta có chú ý cái này người thân mình không? Có chú ý không? Hay là mình chỉ nghĩ đến mình thôi? Có nghĩa là mình cứ chú ý cảm xúc mỗi ngày. Nhiều khi người ta nói đường nhưng mà trong lòng hiểu nẻo đó. Cho nên người ta nói là đừng nghe như người phụ nữ nói. Phụ nữ nói vậy thôi, nói để mà nói thôi, nói để mà có người nghe. Quý chị à, đặc biệt quý anh chị nào quý anh á, quý ông á, lưu ý cái này. Nhiều khi phụ nữ nói rất là nhiều, nhưng mà nói không phải để mình trả lời. Khỏi cần trả lời cũng vô ích à. Tại vì nói để có người nghe, chứ không phải nói để trả lời. Vì bản chất phụ nữ là để nói. Một ngày nói tới 30.000 từ lần, nhiều hơn nam giới 50 lần lận. Nhưng mà nói để mà nói thôi. Nhưng mà chiều sâu bên trong tại có một cái gì đó làm cho họ phải nói ra. Nhưng mà nói vậy thôi, để có cảm thông, để cho cảm thông, chứ không phải để trả lời. Vậy khách hàng mình cũng vậy nữa. Nên trong giao tiếp mình muốn thành công và hạnh phúc, chúng ta phải chú ý, phải không? Phải thành thật, phải quan tâm đến người thân và đối tác mình nghĩ gì, muốn gì, chứ không phải mình muốn gì, mình nghĩ gì. Rồi, một câu nói của Ziegler cực kỳ nổi tiếng, tôi rất là mê Ziegler. Rồi, bạn sẽ nhận tất cả những gì bạn muốn trong cuộc sống nếu bạn giúp đỡ những người khác đạt được thứ họ muốn. Ziegler đây là vua bán hàng luôn. Đây là tôi có 4 cuốn sách của ông này, mua lâu lắm rồi, 5-10 năm rồi, mà cũng đọc nhào nghè hết trơn rồi. Giờ tôi đọc trên online nó dễ hơn. Thì rất là hay. Kỹ năng bán hàng của ông Ziegler này đi từ tâm, đi từ tình yêu thương, đi từ cái bên trong, chứ không phải cái bên ngoài. Cho nên bây giờ chúng ta nhớ cái này. Sau này tôi kết luận luôn. Mình sẽ làm tất cả những gì giúp đỡ người khác mà được, thì mình sẽ đạt được cái gì mình muốn. Vậy thì mình muốn xây dựng hệ thống, mời người ta hợp tác với mình thì mình làm gì? Cái đó câu hỏi để dành cho quý anh chị về nhà nha. Về nhà nha. Về nhà quý vị suy nghĩ thử xem. Bây giờ sắp tới mình đi gặp người khác. Bây giờ nếu mà mình muốn có tất cả những gì thì mình làm gì với người ta? Rồi ghi ra đi. Nhiều khi mình không có làm gì đâu. Mình làm gì mình muốn thôi nè, chứ không phải mình làm gì người ta muốn đâu. Đó chính là cái bi kịch của cuộc đời. Mình muốn đường mình làm nẻo. Mình muốn cái điều tốt với mình, nhưng mà mình không làm điều tốt với người ta. Nào, rồi. Một cái thứ ba là gì? Cái thứ ba là phải trở thành người đáng tin và thân thiện. Tôi vi phạm ở đây luôn. Tôi đã từng một lần tôi nổi nóng lên, đúng không? Bây giờ tôi hối hận cái điều đó. Tại vì tôi nổi nóng lên cái đây 2-3 năm, tôi nổi nóng lên. Sau đó mình biết mình sai, bởi vì mình chưa có thân thiện. Mình hiền lành nhưng mình chưa có thân thiện. Tại vì mình nổi nóng lên, mình cảm thấy cái điều nó xúc phạm, mình để cái tôi mình lên cao quá. Cho nên mình phải trở thành người đáng tin. Người ta mua hàng mình, người ta hợp tác với mình tại vì người ta tin mình.
Tôi kinh nghiệm này rồi, ở đó tôi làm bên bảo hiểm 3-4 tỷ, người bên Manulife rồi đủ hết tư vấn, mà cuối cùng cái người đó quyết định chọn tôi. Tại sao vậy? Người ta tin tôi, vì sản phẩm như nhau hết mà. Người ta tính người nào thì người ta sẽ hợp tác cái gì đó. Quý anh chị muốn xây dựng hệ thống, muốn mời người ta cùng cộng tác với mình thì mình phải trở thành người đáng tin và thân thiện. Mà thân thiện là sao, đúng không? Rồi, mình thân thiện là mình vui cười nhiều, cười lên, đúng không nào? Mà có một vấn đề mà rất khó làm nha quý anh chị, mà tôi đã cũng từng vi phạm, mặc dù tôi biết cái này năm 9 tuổi. Tôi đọc cái câu này trong tiếng Pháp á: hãy lễ độ với tất cả mọi người, ngay cả người vô lễ với mình, là tôi đọc năm 1972. Cái câu đó tôi nhớ luôn á, vì tôi thấy nó hay quá đi. Thời đó đâu có đến giờ tôi mới viết vào sổ tay đã 40 năm luôn, tôi vẫn còn giữ câu này rất là hay. Nhưng trong cuộc đời tôi 1-2 lần tôi đã vô lễ với cái người mà vô lễ với mình, bởi vì họ sỉ nhục tôi, mà lúc đó tôi kiềm chế không được. Sau đó tôi suy nghĩ là mình dở quá, mình biết câu này nhưng mà người ta vô lễ mình, ta mắng chửi mình, mà thay vì mình phải im lặng đi, mình lại phản ứng lại, là mình dở quá. Cái đó là bản thân tôi đã sai, từng sai rồi đó. Tôi chia sẻ với quý vị nên rõ. Cười, khoa học chứng minh rồi nha. Hãy cười nhiều hơn, đi trước khi gặp người khác, nhìn trên gương trước đi. Nữ vô toilet nhìn coi gương mặt mình vui vẻ chưa, rồi hả đi gặp. Thì cái này nó cũng có lợi cho mình, đúng không? Rồi cũng Ziegler nữa. Bây giờ nãy chúng ta nói rồi ha, nếu người ta thích mình thì người ta lắng nghe mình, nhưng mà nếu người ta tin mình, ta sẽ kinh doanh với mình, đúng không? Đây câu nói của Ziegler cực kỳ nổi tiếng. Tôi áp dụng thường xuyên trong cái này, thường xuyên làm sao để người ta họ tin tưởng mình. Ngày Chủ nhật tới tôi nói về networking, tôi sẽ nói cho quý chị là tại sao năm đó tôi thành công ngoài sức tưởng tượng luôn. Mà tôi nghĩ rằng là 3 năm trời tôi làm bán không được, mà chỉ có 1 năm thôi tôi bán rất là tốt, mặc dù tôi không có bán, bởi vì tôi đã làm ta tin tưởng tôi. Tôi sẽ chia sẻ cái đó vào ngày Chủ nhật. Bây giờ những câu hỏi thề nè, ví dụ mình hứa mình có làm hay không, mình hứa người ta mình có làm hay không, rồi mình có đúng giờ hay không, vợ chồng con cái có tin mình hay không. Cái điều tệ hại nhất mà vợ chồng con cái đó, tôi không tin anh, em không tin anh, anh không tin em là chết luôn. Là cái đó kia là bi kịch của cuộc đời luôn, là rạn nứt luôn. Bạn bè có tin mình hay không, mà làm sao mình biết bạn mình có tin hay không? Quý anh chị, câu hỏi đó quý vị anh chị, về suy nghĩ đi. Làm sao biết bạn bè mình có tin mình hay không? Đội nhóm mình có tin mình hay không? Tôi có thời gian vừa qua tôi gặp có nhiều anh chị, ghét có, build team có, giám sát có, đúng không? Có người làm 3 năm rồi, 4 năm, 5 năm, 7, 8 năm có luôn. Thì tôi có hỏi câu là hệ thống anh chị được bao nhiêu người? Có nhiều người không biết có bao nhiêu người luôn. Tức là tôi hỏi là vậy với anh chị có là ở dưới có tin anh chị không? Đôi có nhiều người không trả lời được. Mình không biết dưới có tin mình không nữa. Tại vì mình đâu có xây dựng mối quan hệ đâu. Mình có giúp đỡ không? Mỗi ngày có giúp đỡ không? Mỗi ngày mình gặp họ mình nói câu gì? Có hay không? Dường như chúng ta học rất nhiều kỹ năng lắm, về sản phẩm đủ hết. Nhưng có một kỹ năng mà tôi cho là hôm nay ta nói đó, chính là kỹ năng giao tiếp, xây dựng mối quan hệ. Là cái đó dường như là chúng ta chưa có chú ý lắm. Khi mà khó khăn á, họ xin trợ giúp từ ai? Có gặp mình không? Cái điều kỳ lạ nhất trong đời tôi đó, đã có nhiều lần rồi. Ở trong trường người ta tin mình thì người ta lại nói bí mật gia đình họ cho mình nghe. Ghê không? Bí mật gia đình họ cho mình nghe. Tại mình có nghĩ sao họ là nói cho mình nghe mới ghê, mà nói cái đó nguy hiểm quá. Bởi vì họ khó khăn, họ gặp mình, họ chia sẻ bây giờ em khó khăn gia đình vậy đó, nên đối xử như sao? Con em nó vậy đó, đúng không? Có một giáo viên hiện nay con họ đi Mỹ rồi, con em mở cái ví đó ra, nó là con gái, em thấy nó có bao cao su. Cô giáo mới kể cho mình nghe. Sao cái chuyện này họ lại kể cho mình nghe ta, họ không kể người khác. Đấy, cái vấn đề đó là quý anh chị. Rồi cái thứ tư, giao tiếp với chất lượng. Các anh chị có biết không, có 3 cái từ nha, người ta sợ nhất trong giao tiếp đối với doanh nhân thành đạt, là ta không bao giờ nói câu này. Quý anh chị biết câu gì không ạ? Quý anh chị biết câu gì không ạ? Có 3 chữ thôi nha.
mà 3 từ đó là coi như là khỏi nói chuyện nhau nữa. Rồi 3 từ là gì nè? Tôi biết rồi. Cái gì đã gặp này chưa? Mình mới vừa nói xong rồi, cái này tôi biết rồi. Mà nói hồi nó ơi, cái này tôi biết rồi. Mà tôi biết rồi là sao? Bây giờ mà nói phân biệt tôi biết rồi đi. Tôi biết rồi có nghĩa là tôi không học hỏi suốt đời. Tôi biết rồi, tôi học mà 12 năm đại học rồi, 12 năm phổ thông rồi, 4 năm đại học là thời tôi biết hết rồi. Vậy học đủ rồi. Như vậy thì người này không có tinh thần học hỏi suốt đời. Như vậy cái thứ tư là gì? Đừng nói tôi biết rồi, mà phải có tinh thần học hỏi suốt đời. Bởi vì tôi biết rồi có nghĩa là anh đừng có trình bày tôi nữa, tôi không cần phải nghe lại. Mà trong giao tiếp mà nói như vậy có 3 chữ thôi là tao không thèm nói nữa. Người ta định chia sẻ những điều hay lắm, mà nghe em để nói tôi biết rồi thôi tôi dẹp luôn, khỏi nói luôn, đúng không? Bởi vì mình nói mình biết rồi thôi nói chi nữa, đúng không? Cho nên ở nước ngoài họ nói rất rõ, bất kỳ người nào mình gặp đều có cái hay để học. Có vấn đề gì mà người này biết mà mình không biết không? Từ đây đi quý anh chị phải có một câu hỏi đó. Mình trong đầu mình nói nè, bây giờ mình gặp người này nè, mình không biết hết đó, mình có hỏi thêm người này có cái gì người này biết mà mình không biết không? Đó. Hồi xưa thì tôi cứ nghĩ là tôi biết nhiều lắm, tôi một thời rồi tôi học quá trời học, mình biết nhiều. Đến lúc mình gặp mấy các tổ chức nước ngoài mình thấy nó đào tạo là trời ơi nó hay quá, thực ra mình không biết. Thành ra mình kết luận là thực ra những gì mình biết chỉ là chút xíu. Cho nên mỗi người mình gặp làm kho báu, cái này quan trọng lắm. Trong giao tiếp mình thể hiện cái tinh thần học hỏi. Cho nên người ta nói thế này nè, thay vì mình nói tôi biết rồi thì mình nói cái này tôi chưa có rành lắm, anh hãy nói thêm. Thể học hỏi suốt đời, tiếng Anh gọi là tell me more. Bây giờ người ta gặp một người mà sẵn sàng nghe nói, quý anh chị ơi, cả Chủ nhật tôi sẽ chia sẻ, bây giờ tôi sợ chia sẻ nó dài lắm. Cái kinh nghiệm này rất là hay luôn, không? Người ta tôi ngồi lỡ ngồi tới 3-4 tiếng hồ luôn đó. Người ta nói hoài, tại vì mình để ta nói, mình lắng nghe hay quá, nào kể hoài, kể tới 12 giờ khuya luôn, chưa cho mình về luôn. Thành ra cái đó cũng là kinh nghiệm rồi. Cái thứ 5, trong vấn đề giao tiếp có đôi khi mình cãi lộn không? Mình tranh cãi luôn, đúng không? Có không quý anh chị? Đúng sai có không quý anh chị? Có khi nào mình gặp trường hợp này hay không? Ngồi cãi cái nói ơi kinh doanh đa cấp là lừa đảo, bắt đầu cãi nha, cãi mệt luôn á. Nói thay gặp tiếng đồng hồ thì vui vẻ, tự nhiên là xung khắc luôn. Ôi cãi lộn bên kia nó, bên kia nó lừa đảo, bên đó không lừa đảo, bên kia lừa đảo, cái là hai bên cái nói suốt. Có không quý anh chị? Trong gia đình mình cũng có hay không nữa, nói luôn chứ đừng nói đi ngoài nha. Giờ ai đúng ai sai rồi đừng đây đi, đừng nói đúng sai nữa. Nếu mà đúng mất luôn tình bạn, nếu mà sai cũng mất tình bạn. Bởi mình được ta mất, mà ta được mình mất. Nói chung cả hai trường hợp mất hết. Mà trong gia đình đúng sai mất luôn tình cảm. Trong mối quan hệ mà đúng sai là chia tay, không hợp tác. Cho nên đừng nói đúng sai, mà mỗi người có một cái khác biệt, phải tôn trọng sự khác biệt này. Quý vị ơi, phải tôn trọng sự khác biệt. Giống như con voi, giống như nãy vậy đó. Hỏi con voi nó như thế nào? Ông mù, ông rờ cái chân nói khác, ông rờ cái dòi nói khác. Vậy thì người nào cũng đúng đó. Thôi hơi đâu cãi đó làm gì? Tại mỗi người có khác biệt. Rồi từ từ người ta sẽ hiểu cái điều đó, mà mình không cần làm gì cả. Nhưng mà nếu mình nói đúng với sai với họ là mình mất luôn cái cơ hội để mình kết bạn, để mình có thể hợp tác cùng nhau. Rồi cái điều thứ 6 là cái điều cuối cùng. Quý anh chị đều nói là mình muốn có hạnh phúc và thành công trong 2022, thì quý anh chị cũng đừng quên cái điều thứ 6 này. Điều thứ 6 này nó có 9 nguyên tắc lắm, đúng không? Là tuyệt đối không bao giờ chê bai chỉ trích và phán xét ai hết nha, nhớ nha. Mà tôi thấy cũng có đó, ở trong Zoom mình đôi khi cũng có người chê bai chỉ trích vân vân, không nên thôi. Tại vì mình làm điều đó không có lợi gì hết, thật sự không có lợi. Rồi cái thứ 2, đúng không? Bây giờ mà mình chê bai chỉ trích mà mọi người đều không thích bị chỉ trích thì người ta sẽ ghét mình. Mà ta ghét mình thì người ta không, mình có nói đúng người ta cũng không thích làm ăn với mình nữa. Rồi Tổng thống Trump có một câu rất là hay: chỉ cho tôi thấy một người có cái tôi quá lớn, tôi sẽ chỉ cho bạn là một kẻ thất bại.
Câu này rất là hay của tôi rất là mê Trung từ lúc mà tôi đọc cái cuốn là Nghĩ lớn để thành công đó. Nghệ thuật đàm phán cực kỳ hay, gọi là vua đàm phán. Rồi vận dụng gì ở đây? Bây giờ mình hỏi là mình có lúc mình nằm ngủ đi, mình suy nghĩ cuộc đời mình muốn gì. Mình muốn người ta thích mình muốn người ta giúp đỡ mình muốn đủ hết. Mình làm điều đó cho người ta trước đi. Mình muốn cái gì thì mình làm điều đó trước đi. Mình muốn người ta chào mình, mà hôm nay mình chào ai chưa ta? Có nhiều người đó tôi thấy hôm ta chào tôi thấy có nhà mấy người lớn tuổi á, tôi không tiện nói ra. Họ nghĩ rằng người lớn tuổi thì người trẻ phải chào. Không đúng đâu, người lớn chào trước cũng sao nữa. Cái vấn đề là chào mà mình chưa chào người ta, mình chưa thiện thì thân thiện, mà mình biểu người ta thân thiện với mình làm thường sao? Điều đó quá vô lý không, đúng không? Cho nên mình hãy suy nghĩ đi, nằm đêm mình nghĩ lại coi cuộc đời mình muốn gì, trong kinh doanh mình muốn gì, mình làm điều đó cho người ta trước. Xin lỗi với anh chị, thì tôi bị dương tính cũng hơn một tuần rồi. Hôm nay nó hơi đỡ một chút xíu, nên mình vẫn còn ho. Cũng cố gắng cũng còn vài slide thôi. Bây giờ chúng ta hãy làm điều đó với người khác, những gì mà mình mong đợi. Rồi một nguyên tắc tâm nữa là gì? Chúng ta hay thường xuyên đi gặp người ta, mình nói cái điều mình biết, nhưng mà Trạch, bây giờ mình phải nói cái điều gì người ta muốn nghe kìa. Năm 2009-10 tôi có gặp một cái người cũng làm kinh doanh đa cấp á. Họ ngồi họ nói cái sản phẩm gì đó tốt lắm, họ nói thao bất tuyệt luôn, nhưng mà thật ra cái người nghe tôi thấy họ không quan tâm. Tại lúc đó một nhóm ngồi nghe, họ đang bàn về cái chuyện mà lên chức, chứng chỉ gì đó, lên lương. Rồi người này chọt vô nói về cái sản phẩm này kia nó không có nghe, tại cái điều họ muốn nghe là điều khác. Cho nên là một trong những bí quyết trong giao tiếp thành công là hãy biết coi cái người mình gặp là đang muốn nghe cái gì. Ở trong cái kịch bản mình á, mình đừng ở nhà mình chuẩn bị sẵn á, mình sẽ nói cái này cái đó, không phải đâu. Mà cái kịch bản là tôi nói đầu tiên là tình yêu thương á, là hôm nay mình đến coi cái người này á, hoàn cảnh ra sao, đang suy tư cái gì, đang lo lắng cái điều gì, đang khó khăn cái gì, giúp họ được cái điều đó trước đi. Hãy giúp họ. Có thể chuyện giúp đỡ kéo dài vài tuần, vài ngày, vài tháng, cũng cứ làm. Đến khi nào họ tin mình rồi, họ trở thành bạn bè thân thiết mình rồi, thì thời điểm mà quan trọng nhất thì bắt đầu mới chia sẻ. Mà nhiều khi chưa nói mà họ hỏi rồi, chưa nói hết, họ đã hỏi mình làm đấy làm gì, họ kêu mình giải thích. Lúc này họ kêu mình giải thích, còn bắt đầu mình chủ động mình giải thích thì họ không nghe. Còn họ muốn nghe thì lúc đó thời điểm lúc mà mình mới nói. Cho nên mình nói cái điều người khác muốn nghe, chứ không ai nói cái điều mình muốn nói. Cái đó là một điều mà quý anh chị, tôi nói bằng tất cả những cái trải nghiệm cá nhân của tôi, thất bại rất nhiều rồi. Tôi đúc kết lại, đây không phải là sách vở. Tôi thiết kế cái này là bằng cái gì tôi suy nghĩ, bằng cái gì tôi suy nghĩ, tôi viết ra những gì mà cả cuộc đời tôi đã từng gặp. Tôi thất bại rồi, tôi bị chê bai rồi, tôi bị người ta sỉ nhục rồi, tôi bị người ta đủ hết, bị người ta ngưỡng mộ cũng có, nói chung là hỉ nộ có hết. Tôi viết lại để chia sẻ, để gì? Để cho cộng đồng chúng ta rút kinh nghiệm để thành công và hạnh phúc, để chúng ta thành công trong kinh doanh, để chúng ta thành công và hạnh phúc trong gia đình nữa. Rồi một nguyên tắc vàng của Dale Carnegie nữa là gì? Là thật lòng làm người khác thấy quan trọng. Mình quan trọng không? Quan trọng, người ta quan trọng hơn đó. Bởi vì người ta quan trọng hơn cho nên bây giờ người ta mới chấp nhận, đúng không? Rockefeller chấp nhận bỏ $1 tỷ xây bệnh viện lớn nhất cho Trung Quốc, chỉ yêu cầu cái bệnh viện đặt tên là Rockefeller và cho $1 tỷ. Ở Campuchia tất cả con đường là tên của quốc gia. Đường Yugoslavia là 54, đường Kennedy là Kennedy, đường Mao Trạch Đông là Mao Trạch Đông. Thành ra ở Campuchia là mấy chục con đường là tên mỗi quốc gia, tại mỗi con đường là một quốc gia đó tặng. Vậy thôi. Tôi hứa là tôi đặt tên cái cầu đó là tên ở miền Tây cũng có đó, cầu của Úc gì đó. Cầu của Úc là tại vì cô Úc cổ sẽ cho tiền làm cái cầu, với đi đặt tên cầu của Úc. Người ta thấy quan trọng không? Cho nên nhiều khi mình không biết cái điều đó. Bây giờ nhà nước biết rồi. Hồi xưa nhà nước không biết cho nên nước bỏ tiền xây cầu, bây giờ nhà nước biết rồi, khỏi cần.
Ai muốn muốn cái cầu tên mình là nói tôi cho là cho bỏ tiền làm đi, tôi đặt tên cái cầu luôn, đặt tên cái con đường luôn, đâu có sao đâu, đúng không? Cho nên là người ta quan trọng mà mình không quan tâm, mình lại quan tâm mình và quan trọng. Rồi trong giao tiếp này rất quan trọng, mình mới thành công được quý anh chị. Rồi bây giờ mình thành thật khen ngợi ngưỡng mộ người khác. Mình có khen không? Mình quên mất. Mình cũng thích khen lắm, mình quên khen người ta. Cho nên cái này quý anh chị nhớ, đây là nguyên tắc của Dale Carnegie, nguyên tắc vàng đó. Rồi cuối cùng là cái gì? Cái tên. Rồi bây giờ nhớ tên người vừa quen bằng cách nào quý anh chị? Tôi sẽ quay lại cái này vào Chủ nhật. Tôi vi phạm này nhiều lắm mà tôi nhớ rồi, tôi không nhớ được. Nhưng bây giờ tôi có bí quyết để nhớ hay lắm. Tôi sẽ đề cập này vào Chủ nhật tới. Rồi cho nên bây giờ ta tóm tắt lại là kỹ năng thế kỷ 21. Giao tiếp là một kỹ năng của thế kỷ 21, có thể rèn luyện được chứ không phải là tự mình ra đâu. Rồi cái thứ hai, kỹ năng giao tiếp đó là một kỹ năng của thế kỷ 21, là người ta trong 4C của thế giới. Quan trọng á, nó quyết định sự thành bại, sự thành công và hạnh phúc của mỗi gia đình và của toàn cầu nữa đó, chứ không phải là một cá nhân nào. Rồi và như vậy cái chất lượng đó, giao tiếp đó, là chất lượng, là quan hệ chất lượng, đúng không? Là chúng ta yêu thương, cho đi, chân thật, trở thành người đáng tin, tôn trọng quan điểm thân thiện và vận dụng nguyên tắc. Và nó quan trọng đến nỗi Tổng thống Eisenhower mới nói rằng nếu mà tôi quay lại trường đại học, tôi sẽ tập trung vào 2 lĩnh vực, học viết và thuyết trình. Vậy thì từ đây trở đi quý anh chị tập trung vào 2 vấn đề này đi. Lên kế hoạch luôn chứ không phải nói đó. Lên kế hoạch luôn. Một tuần ngày nào phải học viết, học thuyết trình. Bởi vì người ta nói đâu mà tổng thống ta còn nói vậy mà. Bởi vì 85% thành công là do viết như thế nào để người ta đọc hiểu, để người ta hợp tác với mình. Nói như thế nào, thuyết trình như thế nào để người ta hợp tác với mình. 2 cái đó quan trọng lắm. Tại sao bấy lâu nay ta nói hoài người ta không hiểu? Tại sao? Thì suy nghĩ đi. Tại vì mình thuyết trình mình dở quá, mình nói dở quá, không biết lúc nào nên nói cái gì, nói như thế nào, viết như thế nào. Thời đại bây giờ viết nữa, chứ đâu phải là mình lúc nào gặp người ta nói đâu. Mình phải viết thế nào trên mạng xã hội, viết thế nào, YouTube làm thế nào, đúng không? Rồi tôi xin dùng 2 cái này để tôi kết luận. Bạn sẽ nhận tất cả những gì mà bạn muốn trong cuộc sống nếu bạn giúp đỡ người khác đạt thứ họ muốn. Đây là đỉnh cao á, đỉnh cao của giao tiếp luôn á. Rồi sứ mệnh của tôi á là giúp tất cả các anh chị đánh thức tiềm năng của mình, phát triển bản thân và rèn luyện kỹ năng thế kỷ 21 để trở thành công dân toàn cầu. Vì vậy tôi có một quà tặng tháng 3 này. Quà tặng này free. Tôi sẽ đào tạo mini training qua Zoom trong vòng 3 giờ đồng hồ về kỹ năng thuyết trình với PowerPoint 36 năm. Sau 30 năm thì tôi đào tạo trên 15.000 người, đúng không? Thì tôi có cải tiến rất nhiều và tôi sẽ đào tạo free. Quý anh chị nào mà cần đang tham gia, quý anh chị đăng ký vào cái link Zalo. Trong Zalo tôi sẽ có một link Zoom, và cái ngày tôi dự kiến là ngày 27 tháng 3 vào buổi chiều Chủ nhật và lúc 13:30 đến 16:30. Tôi sẽ đi chuyên sâu, đúng không? Tôi sẽ đi chuyên sâu về kỹ năng thuyết trình, về lý luận. Tại sao chúng ta phải thuyết trình với giao tiếp nó khác nhau chỗ nào? Mà trong thời đại hiện nay ta thuyết trình đó, thì ta thuyết trình với công cụ gì và ta làm như thế nào? Nó có công thức hết. Thành công cũng đều có công thức cả, không có cái gì mà không có công thức quý anh chị à. Công thức hết. Đây bằng kinh nghiệm trên 30 năm của tôi rồi. Và chương trình này dành cho ai? Tôi chỉ dành cho những team leader, những anh chị mà có thực sự có nhu cầu, muốn có kỹ năng đào tạo kiến thức và kỹ năng cho thành viên đội nhóm của mình. Và buổi mini training này là free nhé. Đối tượng của tôi là dành cho huấn luyện sức khỏe, doanh nhân, những trainer muốn có kỹ năng thuyết trình chuyên nghiệp với sự hỗ trợ của PowerPoint, đúng không? Ngay cả những người mà lớn tuổi chưa có kỹ năng tin học vẫn có thể học được luôn. Các bạn nào đang kinh doanh online, đào tạo online, muốn có kiến thức chuyên sâu, tiếp cận kỹ năng thiết kế bài thuyết trình, đúng không? Ta nói thuyết trình là quan trọng mà thuyết trình với PowerPoint nó còn quan trọng hơn nữa, nó còn khó nữa. Nhưng mà khó không phải là không học được. Để bán hàng nè,
để truyền thông sản phẩm nè, để đào tạo nè, để tuyển dụng nè. Rồi các anh chị sẽ được cách chiến lược tiếp cận xây dựng kênh YouTube. Thấy không? Anh chị coi trong cái trong ô chat á, nó có cái link Zoom á. Rồi cái chỗ link Zalo á, link Zalo á. Rồi quý anh chị bấm vô để tham gia cái group Zalo. Rồi bây giờ thì quý anh chị hãy comment vào ô chat những cái điều mà quý anh chị khám phá mới kể từ đầu giờ tới bây giờ. Từ lúc 8 giờ đến giờ quý anh chị cảm thấy sau nghe xong quý anh chị phát hiện cái điều gì mới rồi quý anh chị gõ vô ạ. Rồi. Rất cảm ơn sự theo dõi và tương tác của quý anh chị. Hẹn gặp lại quý anh chị vào tối Chủ nhật 20 tháng 3 2022. Bây giờ cũng là 10 giờ rồi đúng không? Vẫn còn như vậy là 347 người. Anh chị như vậy các anh chị rất là quan tâm đến chủ đề này đúng không? Quý anh chị có thể gõ vào. Các anh chị bấm vào link Zoom đi ạ. Bấm vô cái link Zalo á. Anh chị nào có nhu cầu thì đăng ký nha. Tôi đào tạo free ạ. Rồi, cảm ơn một lần nữa, cảm ơn MC, cảm ơn cô Hoa, cảm ơn DG, cảm ơn những bộ phận kỹ thuật và anh Hổ, anh Sơn đã tạo ra cái cộng đồng này để hỗ trợ tất cả chúng ta, để chúng ta có cơ hội chúng ta nâng cấp bản thân lên, chúng ta mài rìu làm mới mình mỗi ngày để chúng ta có một cái gia đình hạnh phúc và có một cái sự nghiệp kinh doanh ngày càng phát triển. Xin hết ạ. Vâng ạ, xin được cảm ơn phần chia sẻ vô cùng tuyệt vời của thầy Nguyễn Anh. Chúng ta hãy có nhiều tim tràn màn hình để cảm ơn bài chia sẻ của diễn giả tuyệt vời của chúng ta đi ạ. Xin lỗi chút xíu nha, tôi quên nói xin lỗi cô Hoa chút xíu tôi vô cùng xin lỗi. Có mong muốn bài chia sẻ của thầy xin lỗi chút xíu mà tôi có xin câu cuối cùng ạ. Hôm trước thì có khoảng 10 mấy anh chị đăng ký để nhận quà tặng tôi xin lỗi vì tôi bị bệnh đó cho nên hơi trễ, thì cái này quý anh chị sẽ nhận lại đầy đủ. Tôi có quà tặng đợt trước mà có 10 mấy anh chị đăng ký qua cái form rồi. Xin cảm ơn cô Ngọc Hoa. Và anh chị có câu hỏi gì không, hỏi tôi sẽ trả lời ạ. Dạ, vô cùng. Và qua buổi chia sẻ trao đổi tối nay của thầy Quan thì cho chúng ta xác nhận rất nhiều giá trị đúng không ạ? Chúng ta cùng nhau xác nhận rằng giao tiếp là một công cụ sắc bén để tạo ra các mối quan hệ xã hội, để thành công trong mối quan hệ trong gia đình và đặc biệt là thành công trong kinh doanh. Cô bác anh chị ơi, chúng ta đã nhận được những từ khóa gì sau bài chia sẻ của thầy ạ để cải thiện kỹ năng giao tiếp ạ? Ngọc Hoa thì tổng hợp được một số từ khóa tuyệt vời như thế này ạ. Giao tiếp và với lòng tràn đầy yêu thương, tràn đầy tình yêu thương và giao tiếp với tâm thế là cho đi. Bất kỳ ai sau khi gặp chúng ta đều nhận được giá trị. Đừng để ai khi gặp bạn ra về mà lòng không tràn đầy hạnh phúc ạ. Và giao tiếp thất bại chính là thiếu tình yêu thương, là do cái tôi của mình là lớn ạ. Và từ khóa nữa là giúp người khác thành công, ta sẽ thành công, và giúp người khác giàu có thì chúng ta sẽ nhận được giàu có. Và đặc biệt có một từ khóa vô cùng tuyệt vời nữa. Hoàng Hoa rất là tâm đắc với từ khóa này, đó là chúng ta hãy là người phụng sự ạ. Và khách hàng không phải là thượng đế mà khách hàng chính là anh em người thân của chúng ta. Và đừng bao giờ quan tâm mình muốn gì, hãy quan đối tác của chúng ta muốn gì, và hãy trở thành người đáng tin và thân thiện, bởi vì khách hàng mà hợp tác chỉ mong muốn hợp tác với người đáng tin và người thân thiện. Đừng mà hãy cười nhiều hơn, hãy lễ độ với tất cả mọi người, ngay cả với người vô lễ với mình, và đừng nói đặc biệt là đừng nói tôi biết rồi, và hãy có tinh thần luôn học hỏi, tôn trọng thế giới quan của người khác và tôn trọng sự khác biệt ạ. Và điều tuyệt vời nữa là chúng ta cùng nhau nhận được từ khóa là tươi cười, lạc quan không những giúp gia tăng sức khỏe
mà nó giúp chúng ta thành công ngoài sức tưởng tượng trong nhiều lĩnh vực ạ. Thật là nhiều từ khóa vô cùng tuyệt vời và giá trị từ thầy Quan gửi đến cả nhà mình, đúng không ạ? Ngọc Hoa vô cùng biết ơn bài chia sẻ vô cùng bổ ích và thiết thực của thầy Nguyễn Đăng Quan ạ. Nhà mình chúng ta hãy thả thật nhiều trái tim lên khung chat để cảm ơn phần chia sẻ rất là kỹ của thầy ạ. Và phòng Zoom chúng ta có điểm cầu nào mong muốn được giao lưu, đặt câu hỏi với thầy để Ngọc Hoa có thể kết nối để nhờ thầy giải đáp thắc mắc liên quan đến chủ đề nghệ thuật giao tiếp để thành công không ạ? Ngọc Hoa nhìn thấy trên khung chat rất nhiều trái tim đang gửi đến thầy Quan ạ. Cảm ơn, lời cảm ơn đến thầy ạ. Vâng, bài chia sẻ tối nay của thầy vô cùng là thiết thực và bổ ích ạ. Những phản hồi của các điểm cầu sẽ là nguồn khích lệ vô cùng to lớn đối với thầy ạ. Ai mong muốn học kỹ hơn về các bước để thực hành kỹ thuật để thành công thì chúng ta có thể gặp lại thầy Quan vào tối ngày Chủ nhật sắp tới ạ. Nếu nhà mình không có câu hỏi nào thì là bài chia sẻ của thầy rất là kỹ rồi, đúng không ạ? Có hai người đó, có hai ba người đó. Đây là những cái lời cảm ơn, là biết ơn thầy. Hôm nay em học là khách thích thêm sản phẩm đọc sách đắc nhân tâm ạ, để học thêm, luôn tươi cười để thể hiện sự thân thiện ạ. Lời chúc gửi đến thầy là chúc thầy ngủ ngon và cảm ơn thầy ạ. Ngọc Hoa chưa nhìn thấy cái câu hỏi nào đang thắc mắc gì để gửi đến thầy ạ. Vâng ạ, hãy là người cho đi trước khi nhận lại. Cảm ơn thầy Quan rất nhiều ạ. Và rất nhiều trái tim đỏ rực đang tiếp tục được gửi đến thầy Quan ạ. Nếu nhà mình không có câu hỏi nào nữa thì có một người tên là Thanh Thúy hỏi đó, cô Hoa. Em không nhìn thấy ạ. Thầy tôi thấy có bàn tay đó. Có một bạn, hai bạn đang đặt câu hỏi giơ bàn tay vàng ạ. Dạ không, thì cũng cảm ơn thầy Quan rất là nhiều. Hy vọng là được thầy nhận là một mentee, nhận em là một mentee, thì hy vọng thầy sẽ trở thành một mentor cho em, để em có thể học hỏi rất là nhiều về kỹ năng sống, về các kỹ năng giao tiếp em rất là yếu. Thì hy vọng là trong tương lai sẽ được thầy hướng dẫn và như là bám sát hơn. Có thể em sẽ có những câu hỏi nó hơi gọi là đúng cái thực tế của em, và hy vọng là sẽ nhận được cái sự dìu dắt của thầy. Dạ, cảm ơn. Mình cũng trả lời vừa câu hỏi của bạn Nguyễn mà vừa câu hỏi vừa chung luôn á. Các anh chị cứ tham gia cái group Zalo của mình đó, thì mình thì có cái thói quen thế này. Thực ra thì mình lúc này mình đang xây dựng kênh YouTube với lại fanpage đó, mình đang chuẩn bị bài viết rất là nhiều. Thì trong đó rất nhiều bài viết mà những liên quan với bạn Bảo đề cập đó, mình chuyên về tạo động lực, về cái tư duy về khởi nghiệp thông minh, về cái phát triển bản thân. Mình tập trung vào những kỹ năng quản lý thời gian, kỹ năng giao tiếp, xây dựng mối quan hệ, networking. Vì đó là những việc mình đã trải nghiệm cũng 5-10 năm rồi, thì mình sẽ giúp đỡ cho các bạn yên tâm bằng cách là chúng ta sẽ có những bài viết, các bạn vô để xem bài viết. Tại vì ý định của mình là còn rất là nhiều thứ mà mình sợ mình hiện nay chưa có sức khỏe để mà làm nhiều đó, thì mình cũng sẽ đồng hành. Thì trong cái group Zalo thì mình mỗi tuần mình cứ vài ngày mình sẽ có những cái câu hỏi trao đổi, hoặc là các bạn hỏi riêng cũng được, hoặc là các bạn hỏi câu hỏi chung, mình có thể trả lời được cái gì thì mình sẽ giúp đỡ các bạn, thì mình sẽ nói. Bởi vì khi mình chia sẻ vậy đó thì mình cũng là mình tự làm mới bản thân mình, mà mình luôn làm mới bản thân mình. Tại cuộc sống nó thay đổi mà, mình đâu có giữ cái cũ hoài được. Có đôi lúc mình phải làm mới bản thân mình. Rất cảm ơn mình xem những cái lời những cái lời phản hồi của tất cả các anh chị về cái buổi chia sẻ tôi hôm nay. Mình thấy đến giờ phút này là mình cũng còn nãy và 300 mấy chục người theo dõi, thì rất cảm ơn.
Tôi hy vọng rằng là những cái phần nội dung chia sẻ của mình đó thì sẽ giúp ích cho quý anh chị thời gian tới mình thay đổi. Bởi vì mình nghe xong rồi mà mình không hành động á, gọi là Vũ Như Cẩn á, Vũ Như Cẩn là vẫn như cũ á. Bởi mình nghe xong rồi mình không có một kế hoạch để mình làm mới bản thân mình đó, thì 3 tháng sau, quý anh chị tin đi, tôi từng dự một cái lớp của chia cơ của Tư Duy Triệu Phú á, có người học 3 lần rồi, một lần này tốn có 500.000 triệu thôi, học 3 lần mới tin luôn. Bởi vì người ta yêu cầu về làm 90 ngày thực hành thì không có làm, học lần 2 về cũng không làm, học lần 3 cũng không làm, cuối cùng là mới lên. Lúc mỗi lần đi học để mới hết, tức là lúc nào mới trên. Tại vì mình không học mà mình không có thực hành, mà mình không thực hành á thì mình không có động lực. Mình thấy mình cũng có gì thay đổi. Tại giáo dục không phải là cung cấp kiến thức. Giống như đêm nay tôi không phải là cung cấp kiến thức cho quý anh chị, tôi không có cung cấp kiến thức, mà tôi chỉ là người đề xuất, gợi ý để chúng ta cùng đi. Bởi vì có nhiều vấn đề là tôi cũng chưa làm tròn trịa nữa. Mình là con người mà, mình đang hoàn thiện bản thân mình mỗi ngày. Nhưng mà khi tôi chia sẻ chị á, tôi thêm động lực dữ lắm. Tôi thêm động lực ghê lắm. Động lực tôi đang 1, mà tôi chia sẻ xong các chị tôi lên 10 luôn. Thành ra tôi rất là thích chia sẻ. Cho nên trong này có nhiều anh chị chắc cũng gần bằng tuổi tôi. Anh chị nào khoảng 67 tuổi tuổi tôi đó. Thì tôi nghĩ có ba anh chị chia sẻ có cảm nghĩ gì sau bài chia sẻ tuyệt vời của thầy Quan thì chúng ta hãy giơ bàn tay vàng lên ạ. Ngọc mong muốn được nhận được 3 người lời phát biểu của ba điểm cầu. Thì có Nhã Uyên thấy bài chia sẻ của thầy vô cùng tuyệt vời. Ngọc Hoa nhìn thấy điểm cầu MC Nhã Uyên ạ, bạn Nhã Uyên ạ. Bạn Phạm Thị Oanh ạ. Nhã Uyên ơi, bạn có thể, bạn đến từ Huế, bạn mình sẽ hỗ trợ bạn mở mic để bạn phát biểu sau cái bài chia sẻ. Xin mời bạn Nhã Uyên mở cam lên ạ. Bạn Nhã Uyên chưa mở được cam thì mình xin mời bạn Phan Thị Oanh ạ. Mình mời bạn điểm cầu Phan Thị Oanh mở cam để mở mic ạ, để kết nối chia sẻ sau bài phát biểu sau bài chia sẻ của thầy Nguyễn Đăng Quan ạ. Bạn có nhận được giá trị gì sau buổi học tối nay thì bạn có thể phát biểu để cả nhà mình được lưu lại ạ, để được nhà mình được nốt lại những thông tin, lưu lại những cảm xúc sau buổi học tối nay của thầy. Em qua cái bài học của thầy thì em cảm thấy em cảm thấy là mình có động lực thêm để đồng hành cùng công việc này ạ. Điểm cầu của bạn Nhã Uyên, bạn Phan Thị Oanh, bạn tiếp tục đi ạ. Dạ. Thì thầy truyền cái cảm hứng cho em để em tiếp tục hành trình để đi trao qua cho cộng đồng ạ. Em xin hết ạ. Vâng, cảm ơn lời chia sẻ từ điểm cầu Phan Thị Oanh ạ. Bây giờ mình xin mời điểm cầu tiếp theo đến từ điểm cầu có tên là chị Bích Huệ, mở màn hình ạ, mở cam. Thì em mời chị Huệ ạ. Chị Bích Huệ ạ, chị có thể mở mic để phát biểu sau cảm nghĩ sau bài chia sẻ tối nay của thầy Nguyễn Đăng Quan không ạ? Vâng ạ, em chào thầy ạ. Vâng, chào MC Ngọc Hoa. Thì em rất là cảm ơn thầy và cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Em rất là tâm đắc ở cái mà thầy nói là khi mình cần cái gì thì mình phải cho đi cái đấy đấy ạ. Và thực tế là em cũng đang thực hành. Thì từ trước đến nay thì em làm kinh doanh ấy, thì luôn luôn có một cái chiều suy nghĩ là khi mà mình làm bất kể một cái gì thì mình cứ tính là cái phần mà kết thúc cái hợp đồng hoặc là mình ký cái hợp đồng này thì lợi nhuận mang về là cái gì. Bao giờ mình được đào tạo, và khi mà mình ra mình đi làm là mình đã được theo một cái tư duy như thế rồi thầy ạ. Thế thì bây giờ là em cũng đang rèn luyện, nghĩa là em cũng được học, và em mới đây thôi, em mới được học và em hiểu được, nghĩa là cũng phần nào hiểu được cái triết lý là mình cần cái gì thì mình cần cái gì thì mình cho đi đúng cái đấy. Đấy, thì khi mà mình cho đi cái đấy nghĩa là
ví dụ như một người mà người ta ví dụ như người ta cần mua nhà chẳng hạn, thì là mình tìm mọi cách để mình hỗ trợ người ta làm sao người ta mua được cái nhà đấy. Thì trong cái quá trình đấy là mình cũng mình giúp đỡ người ta, là mình đã thành thạo được nghề. Và em ngẫm thấy là đúng là khi mình giúp được người ta thì tự dưng những cái thuận lợi nó đến với em nhiều hơn. Và em đang ngẫm thấy chỗ đấy, và em cũng đang thực hiện. Thì ngày hôm nay lại gặp được cái buổi học của thầy có giảng về cái phần đấy, nên là em thấy rất là tâm đắc ạ. Và cái nghề mà huấn luyện viên sức khỏe này thì thực sự nó cần phải cái điều đấy thì mình mới làm, và cái đấy nó mới chạm được đến cái người mà mình dẫn dắt đấy thầy. Không hẳn là khách hàng nữa nhé, mà những cái người mà mình dẫn dắt đấy, khi mà mình giúp người ta, mình giải quyết tất cả những khó khăn cho người ta thì người ta mới đồng lòng với mình được. Em cảm ơn thầy. Dạ em cảm ơn thầy, cũng cảm ơn cả Phạm Gia. Em có mấy có cái hình ảnh Phạm Gia cho đâu chia sẻ của chị Bích Huệ rất là. Sau thì em xin mời điểm cầu tiếp theo lời chia sẻ đến từ điểm cầu Quý, anh Nguyễn Quý. Em mời anh mở mic để giao lưu với thầy ạ. Dạ, em xin chào thầy, chào chị, chào cả nhà. Em rất là biết ơn thầy và biết ơn Phạm Gia, cũng như là biết ơn ban tổ chức đã cho em được nhận thêm kiến thức trong buổi tối ngày hôm nay vô cùng tuyệt vời ạ. Thì từ trước em cũng làm huấn luyện viên sức khỏe, nhưng mà em chưa được truyền tải được cái thông tin đến cho khách hàng để họ hiểu và họ đón nhận ạ. Và ngày hôm nay em đã là biết cách để là mình có thể nhìn lại và mình mã hóa để là mình trao cái thông tin để cho khách hàng họ hiểu thêm. Và tuyệt vời là tối ngày hôm nay em đã là có rất là nhiều từ khóa để là mình có thể là thực hiện trong 3 tháng tiếp theo như thầy đã truyền đạt. Đó là yêu thương và cho đi là điều đầu tiên. Và mình muốn là khách hàng cũng giống như là anh em của mình, và luôn luôn tươi cười và lạc quan, và phụng sự là cái điều quan trọng nhất mà em đã nhận được trong buổi tối vô cùng tuyệt vời ngày hôm nay. Em xin biết ơn thầy và biết ơn Phạm Gia cũng như ban tổ chức cùng tất cả các anh chị trong buổi tối ngày hôm nay. Em xin cảm ơn ạ. Vâng ạ, thật là tuyệt vời ạ. Điểm Nguyễn Quý thì đã nhận được từ khóa là chúng ta hãy là người phụng sự ạ. Chúng ta hãy luôn đứng ở tâm thế của khách hàng, quan tâm vấn đề khách hàng cần ạ. Chúng ta hãy bán cái vấn đề mà khách hàng cần chứ không bán cái thứ mình có, đúng không ạ anh Quý? Dạ vâng, vô cùng cảm ơn lời chia sẻ từ rất là tâm huyết từ anh Quý ạ. Và sau đây thì em xin mời điểm cầu tiếp theo từ huấn luyện viên anh Phạm Trường Sơn ạ. Anh giơ tay nãy giờ, bây giờ em xin mời anh phát biểu gì sau bài chia sẻ tuyệt vời của thầy Nguyễn Đăng Quan ạ. Cảm ơn Ngọc Hoa, cảm ơn đại gia đình đã dành thời gian rất là thương yêu và tình yêu phòng Zoom của Phạm Gia. Lời đầu tiên thì cho Sơn xin gửi đến thầy Quang những cái lời cảm ơn thật là sâu sắc từ phòng Zoom, từ ban tổ chức. Cái điều thứ hai đó, ngày hôm nay thì thực ra mà nói Sơn mà để nhận xét thầy Quang thì nhiều lúc các bạn cứ nghĩ rằng là giống như là mình đang khen cái thành viên ban đào tạo của mình, nhưng các bạn thấy đó, qua cái sự chọn của thầy Quang qua rất là nhiều khóa, mà trong nhiều khóa thì rất là nhiều buổi, thì các bạn nhìn thấy một cái sự nó phát ra từ cái, em phải dùng cái từ là thầy, cái cách truyền tải của thầy nó rất là tận tâm tận tụy, và thực sự mà nói nó là nó rất là tận hiến. Em có thể dùng 3 từ đó, nhưng ngày hôm nay không phải em giơ tay này lên là để nói những điều đó, và ngày hôm nay em giơ tay này lên là để cảm ơn thầy, cũng như là chúc cho thầy vượt qua cái đại dịch Covid mà em biết là thầy là mới có bình phục khoảng chừng 2-3 ngày nay. Đúng lý ra là thầy phải nghỉ ngày đêm hôm nay để thầy dưỡng, nhưng mà thầy đã cố gắng, thầy vượt qua, và thầy muốn tới cái ngày của mình phải làm một cái điều gì đó cho cộng đồng. Thì đây thật sự là cái mà em thấy đúng là cái sự tận hiến của thầy nó rất là cao.
Cảm ơn và hy vọng là thầy cũng như là gia đình vượt qua cái đại dịch. Vâng ạ, vô cùng cảm ơn lời chia sẻ tâm huyết đến từ anh Phạm Trường Sơn ạ. Từ khóa mà anh dành tặng cho thầy đó là 3 từ là tận tâm, tận phụng sự và tận hiến ạ. Đây cũng là lời cảm ơn và lời cảm kích từ Ngọc Hoa đến thầy Nguyễn Đăng Quan ạ. Ngọc Hoa cũng nhận thấy là thầy đã vượt qua hoàn cảnh, dù thầy đang rất là mệt nhưng mà thầy vẫn cố gắng hoàn thành cái trách nhiệm của thầy khi thầy đã là xác nhận là mình nghệ thuật giao tiếp là hãy là người hãy là người mà chúng ta hãy là người phụng sự và chúng ta cùng hãy cho đi với tràn đầy tình yêu thương và bất kỳ mà ai mà tin tưởng mình thì mình không bao giờ để mọi người thất vọng. Đó chính là cũng là lời biết ơn em gửi đến thầy và em cũng thay mặt các điểm cầu gửi lời cảm ơn đến thầy. Và hiện nay thì trong chat rất nhiều lời cảm ơn đang được vẫn tiếp tục được gửi đến thầy và rất nhiều trái tim đỏ rực vẫn gửi đến thầy cảm ơn cái chia sẻ vô cùng tuyệt vời và rất giá trị từ thầy Nguyễn Đăng Quan ạ. Và cái giá trị từ bài lời chia sẻ của anh Sơn cũng làm cho một điểm cầu là anh Nick Trung là đang vẫn rất là xúc động và anh đang khóc theo anh khóc theo và cái tâm trạng và tâm sự của anh Sơn ạ. Thật là tuyệt vời đúng không ạ? Và mọi người cũng ơn phòng Zoom của Phạm Gia chúng ta là luôn luôn sáng đèn hàng đêm để gửi đến để bổ túc thêm hành trang là với nghề huấn luyện viên sức khỏe và làm tràn cái hành trang làm cái hành trang trong hành trình hạnh phúc của chúng ta là ngày càng hạnh phúc hơn, là hạnh phúc mỗi phút từng phút giây đúng không ạ? Và thời lượng của chương trình đã hết thì Ngọc Hoa không thấy một câu hỏi nào được gửi nữa thì Ngọc Hoa xin mấy lời cuối cùng đời. Trước hết thì rất cảm ơn khích lệ của anh Sơn, của một số anh chị như anh Quý, cô Huệ, đặc biệt là MC Hoa là hôm nay là tuyệt vời, khích lệ tôi rất là nhiều, cũng như là những cái ý kiến phản hồi từ các quý anh chị ở trong ô chat khích lệ tôi rất nhiều. Thì tôi cũng biết hơn là thì cái đó mới chính là cái niềm động, cái niềm giúp tôi có thêm động lực mà. Thì để mình có thể chia sẻ nhiều hơn những cái trải nghiệm cá nhân của mình để có thể giúp đỡ tất cả quý anh chị mình thay đổi bản thân mình, đúng không? Mình phải thay đổi bản thân mình mới được, thì mình mới có sự thay đổi cuộc sống, mà thay đổi theo cái hướng là mình tràn đầy tình yêu thương. Thì tôi cũng cảm ơn khích lệ của anh Sơn đó. Thì thực sự thì mấy ngày nay cũng cảm ơn cô Hoa cũng nhắn tin hỏi thăm sức khỏe. Thì hôm nay mình thấy cũng đỡ khi còn hơi ho. Thì nói chung là bây giờ cả hai tôi và xã cũng bị một lượt, mà xã mình mới vừa âm tính thì cũng đỡ, mà nói chung là chắc cũng phải cần vài ngày nữa. Nhưng mà tôi cảm thấy là cái đó không rào cản, không có lớn, bởi cái ý chí mình nó quan trọng hơn. Bởi vì mình háo hức mình muốn chia sẻ cái điều gì đó mình cảm thấy nó rất là quan trọng. Anh Hổ cũng có động viên tôi mấy ngày nay, anh Hổ cũng nhắn tin hỏi thăm, tôi cũng rất cảm ơn, bởi vì tôi cũng thấy mình rất là phải nói là may mắn, mình gặp những người bạn rất là không tính trước. Anh Hổ và anh Sơn là người mà tôi không có kế hoạch trước. Thì tôi suy nghĩ rồi mấy hôm nay tôi cảm ơn Chúa bà Thượng Đế mà đã mang đến những người mà tôi gọi là giống như thiên sứ vậy đó, những người đồng hành, những người bạn tốt. Cô Hoa cũng động viên tôi thường ngày, và mỗi ngày lên thì có hôm nào tôi khỏe thì tôi vô Zoom, anh Hổ nói cho anh khỏe anh hãy vô. Thì anh là cố gắng là mấy bài đó, thì anh đừng cho nào đừng mỗi ngày vô mà mệt quá. Thì có hôm mà khi tôi vô tôi nghe mà tôi không có mở cam lên được, thì mình nghĩ mà nghe thôi vẫn quay phim. Thì một lần nữa thì xin cảm ơn tất cả những lời phản hồi rất là tốt đẹp của tất cả quý anh chị người nghe mà hài lòng thì coi như là tôi rất là vui. Mà người nghe là như anh Hổ, cô Ngọc Hoa, anh Quý, cô Huệ lại động viên, tức là cảm nhận là mình nhận được một kỳ giá trị thì nó quá là quý báu đối với tôi, quý báu với tôi.
thì tôi hôm nay tôi đã cắt hết ra là 1/4 cái nội dung rồi đó, tôi bỏ qua ngày Chủ nhật rồi, thì tôi sợ nó kéo dài hơn nữa. Thì phải nói một lần nó cuối cùng rất cảm ơn, chính phải cảm ơn mọi người vì mà mọi người giúp cho tôi có thêm động lực, mà có động lực thì mình sẽ mau hết lần định. Tại vì cái tinh thần nó quyết định mà, mình nói là mình khỏe thì mình sẽ khỏe, mà bởi vì những lời động viên đó giúp mình thấy rằng mình rất là vui, bởi vì mình mang lại cái giá trị cho cộng đồng. Xin cảm ơn hết á. MC hôm nay rất là tuyệt vời. Em chúc mừng thầy ạ. Em em nhìn thấy thầy hôm nay vẫn lên Zoom được là em vô cùng là cảm ơn sự nỗ lực của thầy ạ. Em mong thầy giữ gìn sức. Cảm ơn bạn đã xem video. Giao tiếp hiệu quả để thành công và hạnh phúc của tôi. Hy vọng bạn đã có giây phút thư giãn và bổ ích sau khi xem video của tôi. Bạn hãy like video và chia sẻ để nhiều người biết đến video giá trị này nhé. Bạn hãy bấm đăng ký kênh và nhấn vào hình quả chuông để nhận video giá trị và bổ ích tiếp theo của kênh Quang Nguyễn Trai N nhé. Cảm ơn bạn rất nhiều. Chúc bạn vạn điều tốt lành.